Nào các bạn nhìn này, hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu với công cụ bút ngẫu nhiên. Tại sao tôi chọn ngẫu nhiên? Bởi vì là khi mà chúng ta tích vào thì nó sẽ tự to nhỏ khác nhau và chúng ta không cần phải điều chỉnh nữa. Bởi vì trong đồ họa người ta có một cái yếu tố cực kỳ quan trọng, đó là to, vừa và bé. Và cái to, vừa và bé này người ta phải học đến cả đời, người ta cũng không học hết được. Bởi vì thực ra nếu mà to một tí thì rất là đẹp, nhưng mà to một tí nữa thì vất ngay sọt rác, bạn không ạ? Thế nên người ta mới đặt một câu hỏi, thế nào gọi là vừa? Thế nào gọi là vừa? Tôi thấy bạn câu hỏi này là câu hỏi mà tôi đã từng nghe một người thầy của tôi nói về chuyện này. Nhỏ một tí nữa có được không? Nhỏ tí nữa thì nhỏ quá, mà to một tí nữa thì lại to quá. Thế nào gọi là vừa thì chúng ta phải đặt. Và khi mà các bạn sử dụng tất cả những cái việc đồ họa từ các yếu tố như là phông chữ chẳng hạn, thì chúng ta không cần phải biết là nó là phông chữ gì, nhưng mà nó phải được đặt rất hài hòa vào trong cái phiên bản thiết kế của chúng ta. Cái này nó sẽ dẫn trong trường hợp hồi xưa các bạn làm tem ấy, em biết cái con tem không? Phông chữ thì người ta đặt như thế nào cho nó hài hòa vào cái đấy thôi. Chứ em dùng phông chữ phá cách nhưng mà vấn đề là đặt vào nó bị vênh ra ngoài thì cũng không nên. Nó phải hài hòa nha. Và sự hài hòa đấy thì khi mà chúng ta nhìn thì đầu tiên chúng ta có cảm giác đó là thuận mắt. Thuận mắt là nhá. Còn nếu không thuận mắt thì chúng ta phải tính nào, đúng không ạ? Các bạn nếu mà để ý thì các bạn sẽ biết rằng là ngoài cái bài vừa rồi tôi vừa làm về nước hoa trên cái page của tôi đấy, về cái trang sức ấy, thì tất cả những cái file mà tôi thiết kế vừa rồi ấy, thực ra nó nằm ở trong sự là thiết kế cực kỳ đơn giản. Không có cái ảnh nhét thì phải đi xong rồi đặt chữ vào xong hết, nhưng nó vẫn được bởi vì nó đơn giản lắm rồi và nó được gọi là nhìn ổn. Chứ còn nếu mà xuất chúng thì không phải. Chia sẻ mọi người biết thế. Thì hôm nay chúng ta sẽ qua về một cái vấn đề về công cụ bút của chúng ta. Thì đây là một cái bút phải nói được gọi là quan trọng nhất nhì trong cái phần e-note của chúng ta, đó là bút ngẫu nhiên. Tôi đặt tên cho nó như vậy. Đây các bạn sẽ nhìn thấy tôi chọn 21 và một chiều là 29.7. Chúng ta sẽ có một cái cổ giấy nằm ngang. Và cái công cụ brush này được phát huy mạnh nhất trên nền gradient. Các bạn ghi đi, chúng ta sẽ search mạnh nhất và phát huy mạnh nhất trên nền gradient thì chúng ta sẽ chọn vào gradient đã. Chúng ta sẽ chọn một cái gradient bình thường như này. Và tất nhiên là bạn sẽ tích đúc vào đây cho tôi thì tôi sẽ chọn là màu xanh đậm. Bên này thì mình sẽ chọn là một màu xanh nhạt nếu bạn thích. Còn nếu bạn không thích thì bạn được quyền gì ạ? Tôi lại sổ xuống cái biểu tượng của cái hình này. Hy vọng rằng các bạn còn nhớ cái này ạ. Cái quyển sách ấy ạ nha. Tất cả các chặng trong e-note thì bạn nên nhớ cái chặng đó là về phần bút của tôi, bởi vì đây là chặng quan trọng. Còn những cái phần mà không quan trọng thì bạn yên tâm một điều rằng trong quy trình học thì tôi bảo là cái này không quan trọng lắm. Và yên tâm một điều rằng trong cuộc đời em làm thiết kế thì cũng là đếm trên đầu ngón tay, thì yên tâm là cũng đếm trên đầu ngón tay luôn nha. Cái đố ông nào mà bảo là thế để dạy bảo là cái này đếm trên đầu ngón tay, vì tại sao em dùng nhiều thế, cực kỳ khó luôn nha. Chia sẻ cho mọi người biết. Rồi ok, chúng ta chọn vào gradient thì đây là những cái gradient có sẵn. Và tất nhiên là mọi người muốn lấy được cái gradient thì giống như hôm trước tôi đã chia sẻ là cái bằng màu vàng ấy, thì tôi nên trên mạng search là vàng gold vector, bạn yên tâm mình lấy một đống luôn. Sau đó bạn có thể search là gradient theo kiểu như là về màu tím, gradient màu vàng thì em sẽ lấy được tổng quan. Thế thì sau này em thiếu nền gì thì em sẽ dùng nền đấy cho tôi thôi, không cần phải làm gì hết, đúng không ạ? Tất nhiên mình có làm được không? Có làm được, đúng không ạ? Nhưng tại sao chúng ta không thừa hưởng được một cái đẹp nhất ạ? Tại sao chúng ta không thừa hưởng được một cái tốt nhất ạ? Mà sao cứ phải hùng hục từ đầu làm gì, đúng không ạ? Người ta muốn làm ra một cái ô tô thì chả ngu gì mà tự nhiên lại đi lấy cái ô tô cũ rích xong bắt đầu mới phát triển. Đây nó toàn là phát triển dần nên nó phải thiết kế thừa cái phiên bản cũ mới nhất gần nó thì nó mới lên được chứ, đúng không? Nên chúng ta phải tìm cách học thôi. Ấn vào đây, nhìn không ạ? Thì các bạn sẽ thấy ở đây nó có nhiều cái gradient khác nhau và tôi sẽ chọn một gradient như thế này. Lúc này chúng ta sẽ chọn vào đây và ấn vào đây cho nó mất hình đi thì tôi có được cái hình như này rồi. Nào bây giờ thì chúng ta sẽ đi vào, đầu tiên là tôi sẽ chọn một cái hình đó là hình tròn. Và tôi vẽ làm cái hình đó là hình tròn như này và tôi chọn cho nó một cái màu trắng. Nào chúng ta nói cách làm nha. Cách làm ra một công cụ brush như này thì người ta sẽ bắt đầu là vẽ một cái hình tròn trắng. Và tôi chọn hình tròn trắng đấy với cấp độ là 68. Đánh cho nó hơi phong thủy một tí. Thực ra đây cũng chả phải phong thủy lắm, nhưng mà rất nhiều người thích 68 và rất nhiều người thích 86. Được chưa? Đấy là thói quen người rồi. Còn nếu mà quy chuẩn thì tôi đã nói cho bạn biết về con số rồi. 1, 2 là tượng trưng cho cái gì rồi, đúng không ạ? Mộc, 3, 4 hỏa,
56 thổ, 78 kim và 90 là thủy. Nên là không phải là cái gì chúng ta cũng dáng 68 chắc biết như nào không mà chọn 68. Tại sao có những người dùng 68 mà vẫn thất bát thế? 56. Vâng, nhưng mà chia sẻ cho mọi người biết vậy để mọi người biết là chúng ta có khi tôi thích dùng số 7. Bởi vì tôi thủy mà, rất thích kim. Ok, như này, sau khi ta chọn xong Tuấn vào Ctrl C và Ctrl F thì chúng ta không cần để ý vội cái việc này, bởi vì bản chất của việc tạo ra công cụ brush là đây là nguyên liệu thôi. Còn nguyên liệu em có thể là đây là hai hình, nguyên liệu em có thể hình bông hoa, nguyên liệu có thể hình tam giác và nguyên liệu có thể hình cái bàn tay, nguyên liệu có thể là hình chai nọ gì tùy bạn. Đồng ý không ạ? Rồi, thì lúc này sau khi tôi chọn xong thì tôi sẽ chọn vào Shift X. Shift X thì ngay tức nó sẽ có một cái viền, cái này nó có hai phần. Phần thứ nhất là hình 68, còn cái nét của chúng ta là 86. Được không ạ? Sau khi làm xong chúng ta chọn đối tượng 1, giữ Shift, chọn đối tượng 2 và chọn đối tượng nào nằm gốc thì tích thêm một độ nữa, thì cái này nó sẽ có một cái hình màu xanh bao viền qua, thì có nghĩa là đối tượng này nằm gốc, nên chúng ta được quyền căn chỉnh và đối tượng này được giữ nguyên, cái này chỉ được chạy theo thôi. Hiểu không? Và chúng ta sẽ dùng công cụ Shift F7 để chúng ta căn chỉnh các đối tượng vào nhau. Ví dụ vào giữa theo trục nằm dọc và vào giữa theo trục nắm ngang. Đúng chưa? Rồi, sau khi làm xong chúng ta quét qua cả hai và chúng ta sẽ chọn một cái hình. Hiểu không ạ? Thì cũng chia sẻ cho mọi người biết là nếu mà chúng ta làm thiết kế bằng kích thước như này thì chúng ta nên làm cái công cụ brush nó sẽ tầm như thế này. Chứ có nhiều người bảo là em làm to đùng cơ thì đúng rồi, em làm to đùng cũng chả sai. Nhưng mỗi tội thì tí nữa em vẩy ra cái công cụ đi thì chắc chắn là chúng ta phải làm gì ạ? Thì chúng ta phải chỉnh lại cho nó nhỏ đi, thì có thấy mất công không ạ? Còn tôi làm này tôi xác định to tầm này rồi thì tí tôi vẩy vắt ra chắc là chỉnh ít thôi, ăn ngay. Thời gian chúng ta không cho phép, đúng không ạ? Rồi, vậy thì sau khi tôi chọn xong thì tôi bắt đầu chọn vào công cụ brush này, thì ở đây nó có một cái công cụ brush đây ạ. Công cụ này khi mà các bạn học Photoshop thì trong cái bảng F5 của chúng ta có tính năng này. Đó là phát tác bay trên và bay dưới đấy ạ. Ok, thì tôi chọn vào đây một cái thì tôi ấn ok. Được không ạ? Thì nó sẽ sinh ra một cái bảng này cho chúng ta đã. Thì tạm thời tôi cứ ấn ok để cho nó xong đi. Có nghĩa là cách tạo công cụ brush bằng cách nào. Đấy, thì nó có mỗi cái hình tròn này. Vậy thì nếu hình này là ngôi sao được không ạ? Nếu cái hình tròn đấy nó có thể biến thành ngôi, có nghĩa là mình làm hình ngôi sao mình biến thành brush được không ạ? Mình có thể biến thành nhiều kiểu khác nhau được không ạ? Đấy, thì mọi người nên tưởng tượng cái việc đấy giúp tôi cái, bởi vì là chúng ta đừng bao giờ phải thụ động quá. Nếu mà thầy dạy vào hình tròn, em có thể làm hình vuông được không ạ? Em thì làm tam giác được không ạ? Em có thể làm được hình này nữa được không ạ? Được hết, bởi vì bản chất nó giống nhau. Đúng không ạ? Rồi lúc này chúng ta sẽ chọn vào công cụ pen, chúng ta vẽ ra, bởi vì bút của chúng ta nó sẽ chạy thêm nét viền của đối tượng, nên chắc chắn là bạn sẽ chọn nét viền giúp tôi. Được không ạ? Rồi nhá. Tiếp này, nhìn lại ấn vào đây. Thì có phải là cái này nó sẽ chạy từ điểm đó nữa. Vậy thì nếu cái viên tròn này nó là một viên ngọc trai thì sao? Vậy thì tôi có thể bán một cái trang sức ngọc trai bằng cách tôi vẽ ra cái hình đó không ạ? Thì nó cũng chạy, tại vì nó cứ nối tiếp nhau, đúng không ạ? Chính xác chưa? Hiểu phần này chưa? Vậy thì ví dụ tôi có một cái chữ bằng ngôi sao, thì có phải là tôi sẽ biến một ngôi sao trở thành công cụ brush không? Thì tôi chỉ cần biến cái chữ đấy thành Ctrl Shift O thì có phải nó chạy theo viền không ạ? Thì các ngôi sao nối tiếp nhau. Đấy cũng là một cách. Đúng chưa? Rồi, vậy thì cũng có thể là chúng ta làm về nước hoa hay cái gì đó, thì tôi cũng có thể là làm những bông hoa nó bay lung tung. Đây thì bạn nhìn nhá. Thì lúc này sau khi làm xong chúng ta sẽ dùng cách điều chỉnh. Thì điều chỉnh đầu tiên là chúng ta sẽ tích đúp vào công cụ. Tôi sẽ để cái bảng công cụ này nằm ở đây để cho mọi người dễ nhìn hơn. Tích đúp vào, nhớ không ạ? Nào, cái giá trị đầu tiên là size, chính là độ to nhỏ của cái hình tròn này. Và thường thường tôi sẽ chọn ngẫu nhiên. Và cái sự ngẫu nhiên tôi lúc nó sẽ rất là đẹp. Tôi chọn vào đây và tôi kéo cái này thì là nhỏ đi, và tôi kéo cái này lên thì nó lại to lên. Nhưng muốn mà cái hình này là to nhất rồi thì bạn giữ nguyên cái bên này giúp tôi. Hiểu cái này không ạ? Rồi cầm lên kéo phát này các bạn nhìn có to vừa nhỏ ạ. Không cần phải điều chỉnh nữa, yên tâm điều rằng là không cần phải điều chỉnh nữa. Xong chưa? Vậy thì nếu đây là một bông hoa thì tôi không bao giờ mất công cái chuyện là làm hoa to, hoa nhỏ, hoa vừa. Và các bạn còn nhớ cái bài mà tôi làm điện thoại không ạ? Tôi vẽ những hình tròn đằng sau ấy, nó có to vừa bé, thì bây giờ là không cần phải làm, nên làm một phát cái này cho tôi là được rồi. Hiểu không ạ?
Nhưng nếu mà các bạn nhớ một điều rằng là khi mà chúng ta trang trí cho những cái ví dụ chai nước hoa các kiểu đấy, thì tôi muốn làm cái óng ánh ấy, thì chúng ta sẽ cần tạo ra những cái chấm hình tròn là có to vừa bé ở độ alpha khác nhau, thì tôi biến được cái hình công cụ plus, tôi vẩy ra thì có phải nó cũng được như này không ạ? Nó sẽ bay các chiều khác nhau. Rồi sau khi làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ có một cái giải pháp tiếp theo là nếu tôi đẩy bên này sang thì bạn sẽ thấy nó đồng vào nhau. Các bạn có nhìn đồng vào nhau chưa? Thì các bạn để ý một tí là tại sao tôi lại chọn là 68 và 86, bởi vì là 68 thì độ alpha nó sẽ chính bằng như vậy, và là khi mà nó chạm vào nhau thì nó sẽ nhìn xuyên nhau. Còn nếu mà bạn chỉ để màu trắng thôi thì bạn yên tâm một điều rằng sẽ không nhìn xuyên được như này. Mọi người có hiểu cái này không đã? Và tất cả những cái công cụ brush trong hệ thống của bộ Adobe này thì chuẩn nhất làm hình biến thành brush phải là màu đen nhá. Ok, tắt cái này đi, cái này phải dài nhá. Các bạn nhìn này. Vậy thì trong quy trình khi mà chúng ta chọn xong như này thì chúng ta đẩy lên một tí thôi thì nó có to nhỏ vừa nhỏ, thì ở đây chính là giá trị tiếp theo nữa. Các bạn nhìn thấy không ạ? Cái này được gọi là dồn sang trái hay là dồn sang phải. Nếu chúng ta kéo cái này sang bên này thì nó sẽ dồn hết sang bên này cho các bạn. Có thấy nhiều không ạ? Các bạn kéo hết cỡ này thì bạn sẽ thấy là dồn rất là nhiều luôn. Quốc nghe, nhiều hình theo chiều nắm co lại với nhau. Còn nếu bạn muốn giãn ra thì bạn sẽ phải làm sao? Ở thừa thớt đi, ok, thừa thớt tí. Đấy, thừa thớt chưa? Hiểu cái này chưa? Rồi, vậy thì chúng ta sẽ cho nó hơi nhiều tí như này đúng không? Rồi tiếp theo chúng ta sẽ chọn xuống. Đây là cấp độ là bay lên trên và bay xuống dưới. Có nghĩa là dồn sang trái và dồn sang phải rồi thì bay lên trên và bay xuống dưới. Để nó phát tán làm sao cho đẹp nhất thì tôi sẽ chọn ở đây. Thì các bạn nhìn thấy kéo đây phát này, cái này bị rớt xuống. Và tôi đẩy cái này lên trên thì nó sẽ bảo sao ok. Nhìn không ạ? Và chúng ta giãn cái này ra một tí nữa thì các bạn sẽ nhìn thấy ok, như này chưa? Đấy, mọi người nhìn lên có những cái đốm hình này chưa? Và tất nhiên đến đoạn cuối cùng chính là cái gì ạ? Xoay biểu tượng chính là cái này, và tất nhiên tôi chọn vào đây thì nó sẽ là xoay biểu tượng. Xoay 180 độ hay là 360 độ thì cũng là cái này. Vậy thì nếu mà chúng ta vẽ một cánh hoa thì chắc chắn nó sẽ có độ xoay và cái góc độ nó sẽ khác nhau. Còn bình thường nếu mà chúng ta dùng hình tròn này xoay thì vô tác dụng, không nhìn được. Đồng ý không ạ? Rồi, sau khi làm xong thì bây giờ tôi sẽ chọn vào ấn ok, tôi có được cái hình và tôi up đi cái chốc này một tí. Đây ạ, cái viền của tôi nó sẽ được cái này. Nhưng mỗi lần khi tôi tích như đây thì nó lại tạo ra một sự khác nhau. Mọi người nhìn thấy khác nhau ạ. Và cái sự khác nhau này đôi lúc bạn là cái nét này nó hơi to và đôi lúc cái hình này nó hơi thô, thì bạn được quyền chỉnh cái bút này của chúng ta nó có to vừa nhỏ khác nhau. Ví dụ tôi chọn vào 0. Đấy thì bạn có nhớ nhiều hình hơn không ạ? Và sau khi đã có nhiều hình xong thì tại sao chúng ta không được quyền là chọn vào giá trị hòa trộn là overlay? Mọi người nhìn này chưa? Và tất nhiên là sau khi tôi chọn vào xong nữa tôi chọn vào 0.5 nó sẽ được cái này. Nào, chúng ta sẽ tạo ra những hình bong bóng nó có các cấp độ khác nhau và xa gần khác nhau, thì bạn ấn vào Ctrl C và Ctrl F thì có phải có hai cái này giống nhau không ạ? Nhưng khi mà chúng ta chọn vào công cụ brush tích lại một lần nữa thì tự khắc nó lại đảo chiều khác nhau, bởi vì nó ngẫu nhiên mà mỗi lần tích nó sẽ là một sự thay đổi khác nhau. Vậy sau khi tôi chọn xong tôi chọn vào 0.25 thì tôi tạo ra hình tròn bé và cấp độ alpha sẽ thấp đi một tí nữa thì bạn sẽ nhìn thấy xa gần của cái bóng của tôi, đúng không? Cũng tương tự như vậy tôi sẽ làm sao? Tôi chọn cái hình này đây lớn này, Ctrl C, Ctrl F, tôi sẽ chọn giá trị này không phải 0.5 nữa mà 0.75 thì có phải to hơn không ạ? Và không to như này tôi sẽ đẩy xuống nhảy được không ạ? Và tôi tích một lần nữa như này được không ạ? Và tất nhiên bạn cũng có thể lựa chọn những cái cấp độ alpha khác nhau để làm cho cái background mình có chiều sâu hơn. Đặc biệt nếu mà bạn làm dùng cho công nghệ thông tin thì cái này nó sẽ có giá trị. Và đây là một số cái background mà chúng ta lấy trên mạng download về đây, nhưng chúng ta tự làm chứ không phải là. Vậy thì cái hình này chúng ta có thể làm bằng hình vuông được không? Hình vuông, chữ nhật đều được mà, đúng không ạ? Rồi, vậy thì cái công cụ này nó sẽ tạo ra những cái hình tín hiệu như này. Nhưng mà cũng có thể có nhiều người ta sẽ làm cái gì ạ? Chúng ta sẽ vẽ một cái hình tròn nhỏ đây ạ. Và tất nhiên hình tròn này thì tôi ấn Shift X thì tôi có một cái màu trắng, đúng không ạ? Sau đó tôi sẽ copy cái hình này, tôi sẽ to một tí, được không ạ? Rồi tôi lại copy cái này, tôi lại nhỏ xuống một tí. Rồi copy nha mọi người nhìn này, chúng ta sẽ phải copy rất là nhiều lần cái hình. Đấy, em có thấy nó nhỏ xíu này không ạ? Rồi copy như này tí nữa.
Và tất nhiên chúng ta sẽ chọn những cấp độ khác nhau, ví dụ đây là 30, đây là 50, đây là 70. Các mọi người có nhìn nào ạ? Sau khi tôi đã có xong toàn bộ vậy thì chúng ta sẽ ấn vào Ctrl G và được quyền copy thêm độ nữa và thu nhỏ cả cái đống này lại. Thì có phải nó sẽ có những hạt như này khác nhau ạ? Và sau khi tôi có thì tôi được quyền sao tôi quét qua tất cả này, tôi biến cái này trở thành công cụ brush của tôi, nhưng hình này rất nấm tấm với nhau thôi. Tôi sẽ chứng minh cho bạn biết là cái này nó có giá trị khi mà chúng ta làm về thiết kế quảng cáo, nó là điểm nhấn của những sự long lanh này ạ. Là bút chạy xung quanh các kiểu là người ta sẽ làm theo cách như này. Ấn vào đây chúng ta sẽ chọn vào công cụ bút, và cái bút của chúng ta nó sẽ có gọi là bút ngẫu nhiên. Tôi ấn vào đây một cái, tôi ấn OK. Các bạn có nhìn này không ạ? Sau khi đã có cái này xong thì chúng ta mới dùng giải pháp như sau. Các bạn nhớ một điều rằng khi dùng giải pháp chúng ta có hai chế độ. Chế độ thứ nhất là chúng ta dùng CMYK, và chế độ thứ hai là chúng ta sẽ dùng trên RGB. Đúng không ạ? Vậy thì trên RGB thì sao? Đây tôi sẽ chọn. Tất nhiên chúng ta còn ngoài thiết kế về in ấn thì chúng ta còn thiết kế trên những cái mạng hiển thị trên màn hình nữa cơ mà. Đúng không? Rồi chúng ta chọn vào đây. Bạn thấy nhá, nó óng nó một độ này. Và sau khi tôi chọn xong này thì các bạn được ý là tôi sẽ dùng cái công cụ bút mà tôi không dùng nét nữa, tôi có thể vẩy một phát lên như này nữa. Đấy thì các bạn sẽ nhìn thấy cái nét của tôi nó sẽ được nhảy vẽ ra đây rồi, chọn vào đây. Đây mọi người nhìn cái nấm tấm này chưa? Và cái nấm tấm này tôi sẽ cho mọi người xem là không phải overlay nữa mà 100 nữa cho mọi người xem này, nhìn tôi đẩy vào đây cho mọi người. Đây ạ. Mọi người nhìn thấy cái này chưa? Nó rất là bé nhỏ, bởi vì lúc này là các bạn sẽ thấy nó đều nhau. Nó đều nhau không ạ? Nhưng bây giờ tôi không muốn đều nhau thì sao? Thì tôi mới làm một cái thao tác nữa là tôi sẽ chọn một công cụ brush đấy rồi tích đúc vào. Thì có phải lúc này tôi sổ xuống cái này là ngẫu nhiên là độ to nhỏ không ạ? Tôi kéo như này thì chắc chắn sẽ có to nhỏ này. Nhìn không ạ? Và thứ hai tôi sẽ cho nó to lên một tí nữa, các bạn sẽ nhìn thấy OK. Nhìn thấy cái hạt này chưa? Rồi, và thứ hai thì các bạn chưa biết từ cái này đúng không? Thì chúng ta sổ xuống, chúng ta chọn vào ngẫu nhiên để độ xoay, tôi kéo ở đây để nó xoay lung tung khác nhau. Thì bạn yên tâm một điều, bây giờ nó không phải là đều nhau đâu. Nó sẽ xoay lung tung bởi vì chúng ta dùng cả cụm mà. Nên nó sẽ khác nhau. OK, tôi sẽ xoay cái này là hết cỡ đi để nó như này. Vậy thì những cái điểm này thường thường người ta trang trí cho những cái chai nước hoa đây, mỹ phẩm đấy, sẽ rất là đẹp. Quảng cáo cho máy giặt, quảng cáo cho cái gì đó, sữa siết thứ ngày, hay có những hạt 5 tấn long lanh ấy, thì chúng ta sẽ làm cái này nhá. Rồi tiếp theo sau khi mà tôi chọn xuống thì tôi có thể cho bay xuống, các bạn nhìn này không ạ? Tôi đẩy xuống một tí như này thì bạn sẽ nhìn này, cái này rớt xuống. Và tất nhiên tôi sẽ đẩy cái này lên một tí là tôi sẽ có bay lên trên, bay lên trên nữa. Đấy. Mọi người nhìn này chưa? OK. Và sau khi mà tôi đã thấy là khá ưng ý rồi thì tôi sẽ chọn vào đây, tôi áp ni nó. Mọi người nhìn này chưa? Đấy, vậy thì cái nền này nếu tôi đặt một cái chai nước hoa vào, bạn yên tâm đều là chắc chắn ăn tiền. Và khách hàng sẽ cực kỳ thích với cái kiểu như thế này. Nếu em nào, ví dụ tôi chọn vào file và tôi chọn vào plate, tôi sẽ chọn đến một cái ổ E, tôi chọn đến mỹ phẩm cho các bạn xem. Cái này chúng ta chọn lên mỹ phẩm. Đây, trong mỹ phẩm thì chúng ta đã có những cái hình mà nó đã khá bắt mắt rồi. Tôi sẽ lấy một cái hình kéo xuống cho mọi người xem. Poster. Đây nha, ví dụ chúng ta có thể chọn một trong những cái hình như này. Tại vì cái này làm trên em phải xác định là cái này làm trên Inus nên nó không bị vỡ hình, đấy là điểm cộng. Còn làm trên Photoshop thì đôi lúc mà chúng ta phải làm cái brush của chúng ta phải cực kỳ lớn, thì khi mà chúng ta thu nhỏ lại thì nó mới sắc nét được. Chứ còn nếu em làm nhỏ mà em phóng to là bị vỡ hình đây, đúng không? Thì chúng ta cũng phải xem là cái nào nó ổn hơn, cái nào điểm mạnh và cái nào điểm yếu. Rồi OK, đây rồi. Đã xong. Chúng ta chọn một cái này. Đây tôi có 3-4 cái ảnh cho mọi người xem. OK, chúng ta sẽ chọn cái này là thứ hai. Và cái này chúng ta sẽ chọn là thứ ba. Mọi người đồng ý không ạ? Thì lúc này khi mà tôi dùng công cụ bút của tôi và tôi dùng cái nét bút này thì các bạn có đồng ý tôi sẽ cầm tôi vẽ nhảy không ạ? Đấy. Mọi người thấy không ạ?
Và tất nhiên nếu mà dùng bình thường ấy, tôi chia sẻ thật sự là nếu mà chúng ta chỉ cần chọn vào 0.25 thì câu chuyện đấy đã đẹp rồi. Và nếu mà tôi dùng vào hòa trộn thì sao? Hòa trộn về overlay thì nó cũng đã ổn rồi. Mọi người thấy không ạ? Và lúc này chúng ta muốn cho nó ẩn hiện trước và sau thì rất dễ, bởi vì là chúng ta được quyền dùng cái gì ạ? Mặt nạ, đúng không? Đúng chưa? Và tôi sẽ cho bạn xem là cái giá trị ẩn hiện chúng ta bằng cách nào. Ví dụ tôi chọn vào 0.5 to hơn tí, đúng không ạ? Nào muốn ẩn hiện, tích nút vào đây, bỏ clip để nhìn được hình. Nó giống như là làm ảnh chìm vào nền ấy. Thì thay cho việc các bạn phải dùng một đối tượng nào đen và trắng thì bây giờ tôi dùng đen trắng, nhiều cái đen trắng như vậy thì có phải là nó cứ chuyển mờ rõ mà, đúng chưa? Ok, thì lúc này chúng ta chỉ cần vẽ một cái hình và chúng ta vẽ lên nó thôi, đồng ý chưa? Và sau khi vẽ xong đấy thì tất nhiên bạn muốn tìm đến gradient nó nằm ở đâu thì đây tôi sổ xuống, tôi chọn vào gradient đây, next qua một cái đấy các bạn, gì đâu, ok, chọn vào đây, nhìn thấy gradient này chưa? Nhiều hình này ấn vào đây một cái đấy, thì em có nhìn thấy cái này của tôi nó có lên xuống nhà không ạ? Và đâu có phải là nó cứ phải bằng phẳng nhau đâu ạ. Bởi vì bản chất của cái việc mà chúng ta hiểu về mặt nạ là màu đen là mất hình, màu trắng là còn hình đó, còn màu ghi là giữa mất và còn mà. Nên các bạn mới nhìn được cái biểu tượng này nó nằm ở đây như này. Và cái gradient chúng ta đang áp dụng thì nó có phải là này không ạ? Nhìn này chưa? Mọi người nhìn thấy không ạ? Đấy nha, đấy là một cây. Còn bình thường thì khi mình làm như này thì mình có được quyền chọn gradient trắng thì bên này nó sẽ rõ và bên này sẽ mờ. Được ý chưa? Rồi, Ctrl Z lại. Chúng ta không làm cái này nữa. Phần thứ hai, tại sao tôi nói thì cái phần này tôi không dùng overlay nữa mà tôi dùng một cái khác, tôi dùng cái này nhá. Các bạn nhìn này, tôi sẽ sổ xuống, tôi chọn vào 0.25, hạt nó rất là bé nhỏ thôi. Sau khi hạt bé nhỏ xong thì mọi người phải biết là khi mà chúng ta dùng cái chế độ color, nhìn lên chế độ color này chưa? Thì bản chất của phải là màu trắng đặt trên nền đen không ạ? Vậy thì chúng ta có màu trắng chưa? Nhưng mà lại chưa có màu đen, đúng không? Vậy tại sao tôi không dùng cái hình như này? Và màu này chắc chắn tôi sẽ chọn là màu đen. Màu đen này chưa phải đen xì, tôi phải chọn đen xì cơ. Đây, nhìn không ạ? Nào, cho xuống dưới một đối tượng bằng Ctrl hoặc vuông bên tay trái thì có phải hình này của tôi là 1, giữ shift tôi chọn hình này là 2, có phải chọn cả hai cái này không ạ? Chúng ta sẽ ấn vào Ctrl G thì có phải là tự nhiên nó vô hình dung là nó tạo ra một cái lớp ảnh không ạ? Ctrl G. Và sau khi Ctrl G thì nó là một group, nó là một lớp ảnh rồi thì chúng ta được quyền dùng hòa trộn bằng cái này. Còn bình thường bản chất không dùng được. Đấy, em nhìn thấy không ạ? Và để muốn dùng cái này thì cái này nó bị sắc nét quá, bởi vì cái bút mà chúng ta làm ra bằng những hình tròn nó sắc nét mà nó sẽ không ổn, nó phát quang mạnh quá. Bởi mà cái thằng Inus này lại không có phin. Mọi người có nhìn thấy là không có phin đâu ạ? Nên là nó không giảm độ vào trong được. Nên là điểm yếu của ông Inus chính là không có phin. Nhưng Photoshop này có phin đấy. Cái phần opacity với phần phin dưới thì phin là cực kỳ có giá trị Photoshop. Nên Photoshop đôi lúc con làm dã man hơn ở chỗ này. Đó, ok, chúng ta chọn là effect và chúng ta chọn vào blur, còn cái này nó giống hệt nhau đúng không ạ? Nên là khi mình học với mình chỉ cần tư duy 1 sang 2 thì mình sẽ có được cả hai. Các bạn nhìn này, ở đây nhìn thấy không ạ? Lấp lánh thì không do mình mà. Đấy. Nhìn ạ, đom. Đây ạ. Và tất cả những cái này người ta có thể làm đèn neon chạy xung quanh được. Đấy, thì đây là một trong những cách người ta có thể làm tín hiệu cho các bạn làm như này. Đấy, thì đấy là một trong những cách mà chúng ta làm tốt được. Vậy thì những này có thể làm ngôi sao được đúng không ạ? Đấy nhá. Tiếp theo với giá trị bút ngẫu nhiên đấy thì chúng ta sẽ áp dụng. Tiếp theo là cái gì nữa? Chúng ta có thể áp dụng là làm cho đối tượng tan biến. Các bạn đi cách làm hiệu ứng tan biến như sau. Lúc này tôi sẽ làm một cái thao tác nó hơi khoai hơn một tẹo, đó là tôi sẽ chọn một cái bộ phim. Tôi sẽ chọn vào thư viện ảnh, tôi chọn vào phim. Trong phần phim thì tôi đã có một cái thằng người. Đây ạ. Mọi người nhìn này là ngày chưa? Rồi, để muốn có được cái thằng người này mà chúng ta làm về cái bản thiết kế thì tôi phải làm ấn tượng bên này đã, còn bên này tôi đặt chữ. Tôi sẽ làm cho nó vỡ theo dạng 3D. Chúng ta sẽ chọn là pen, đồ lại một tí bằng công cụ pen, tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm. Nếu trong trường hợp này nếu chúng ta cắt Photoshop nhanh thì có nghĩa là chúng ta chỉ việc mang sang và chúng ta làm thôi. Còn nếu mà chúng ta dùng chay nhanh thì chắc chắn phải ngồi pen bên Illustrator là chắc chắn rồi, đúng không? Nên đôi lúc mà thằng Photoshop nó cắt nhanh hơn thì tội gì mình không dùng.
Và tại vì là khi dùng trên mạng với những cái hiển thị này thì không cần quá sắc nét, người ta cũng không dạy gì mà đi zoom to đùng lên để mà mình xem được đâu ạ, trừ khi bạn in ấn thôi nhá. Nên là có nhiều người cứ phóng to là bảo thầy ơi em làm cái này sao nó vẫn bị vỡ, thì có vấn đề gì đâu, đúng không? Mình phải biết là cái sản phẩm mình đang áp dụng trên nền tảng gì để mình chọn cái phương pháp thiết kế nó phù hợp và chọn ảnh tư liệu phải phù hợp. Rồi chọn vào đây. Rồi tiếp theo, đoạn này nó sẽ phải dùng rất nhiều kỹ thuật về mặt nạ, nên là hy vọng là các bạn sẽ về nhà xem kỹ cái phần mặt nạ giúp tôi. Rồi chọn vào đây. Rồi cái thằng này là vẽ nó chả bao giờ vỡ hình, nên là bạn đồ bằng cái pen trên Illustrator mà với cái hình này nhá, thì khi bạn phóng lên là tuy rằng cái hình bên trong vỡ nhưng mà cái đường viền ấy mà để cái hình chui vào ấy nó vẫn sắc nét, nên thì nó cũng vẫn tốt hơn. Đến lúc là nó lại như vậy đấy. Tôi sẽ chọn vào đây, chọn vào đây. Làm giống Photoshop được, các bạn nhớ nhé. Tôi chọn vào đây, tôi chọn vào đây, tôi chọn vào đây, tôi chọn vào đây, tôi chọn vào đây. Có nhiều người khi học về thiết kế logo ấy, cái pen mình yếu nó vất vả lắm. Cái đồng chí mà vừa rồi mà mình chia sẻ cho mọi người biết là vừa rồi có cái inbox mình về cái logo ấy, là bạn bảo là pen em yếu nên là nhiều lúc em vẽ nó rất là không ổn lắm về cái logo đấy. Và bạn ấy chính là làm về đậu đấy, logo về đậu đấy. Thì tôi mới đặt mấy câu hỏi rồi thì phải trả lời, còn không trả lời được thì tất nhiên là chúng ta sẽ không bao giờ đi đến được với nhau. Rồi sau khi làm xong thì tất nhiên chúng ta ấn vào Shift X, chúng ta sẽ có một cái nền màu trắng trên này, và chúng ta ấn vào đối tượng này và Ctrl số 7 để cho ảnh chui vào. Tôi có được cái hình này, đúng chưa? Thực ra bảo là thấy ơi, cái này chả đồng nghĩa với cái màu này cả, rất đơn giản. Ctrl C, Ctrl F cho lên trên tất cả. Nhìn cho lên trên tất cả chưa? Chúng ta học Photoshop chưa? Có biết color không? Được chưa? Hiểu cái này chưa ạ? Nhưng mà giá trị này lúc này tôi chưa làm cái này vội. Bạn có thể được quyền dọn cái opacity này để nó vẫn ám vàng nhưng lại vẫn còn có màu. Được chưa? Còn nếu không thì em để nguyên cái này, bạn chọn được overlay thì cái câu chuyện màu nó cũng khác biệt nhá. Nhìn như vậy, tôi sẽ chọn vào đây. Rồi, xóa đi nhá. Bây giờ làm nào. Lúc này để muốn chuẩn bị một cái đầu bút thì tôi sẽ vẽ một cái hình, đó là hình tam giác. Cái hình này là hình chúng ta vẽ bằng vẽ ra và giữ chuột, ấn nút xuống dưới của bàn phím là nó chỉ có hình tam giác này thôi. Và cái hình này tôi sẽ để là một cái màu, đó là màu ghi trước đã. Tôi muốn là cái khối của chúng ta là từ tam giác, đồng ý không ạ? Nếu em vẽ bông hoa thì cũng được. Tôi có thể làm một người trên là toàn hoa, xong rớt xuống là những cái bông hoa nhỏ hơn, rồi phần dưới là hoa hết cũng được. Ctrl C và Ctrl F là thu nhỏ cái hình này, và tôi chọn vào đây thì tôi có được cái hình thứ hai. Bạn có thể làm cái này nó rộng lên một tí nữa để cho nó tốt hơn. Quét qua cả hai để cho nó yên tâm là nó phải nằm vào giữa của nhau. Chúng ta sẽ ấn vào Shift F7 để căn vào giữa của nhau đã. Đấy chưa? Căn tội là chúng ta không chọn cái này đúng không? Đấy thì mọi người để ý cái này giúp tôi nhá. Nếu bạn nào chưa biết thì chúng ta sổ xuống, tôi chọn vào Align to Selection là căn chỉnh đối tượng với nhau. Nên bạn tích vào đây, bạn yên tâm một điều rằng bạn căn chỉnh nó không trôi đi đâu mà sợ. Được chưa? Rồi. Nhưng mà căn chỉnh này em nhìn này, căn vào đây thì liệu gỗ không? Nhìn này, ấn vào đây nhá, ấn vào đây. Lại không chuẩn. Nhìn chỗ này to. Nên đôi lúc chưa chắc đã là cái thứ tôi dùng nhảy chuẩn hơn đúng không ạ? Nào, tiếp tục quét qua cả hai, chúng ta dùng công cụ Shift gì? Shift M và chúng ta loại trừ cái này đi thì tôi có được cái hình đầu tiên là cái này. Nào, sau khi đã làm xong chúng ta dùng một thao tác là biến cái này trở thành 3D bằng công cụ Effect. Chúng ta chọn vào 3D và chúng ta chọn vào Extrude. Extrude là làm khối đấy, làm khối lên. Cái này được áp dụng cho những đối tượng là logo nổi khối. Nổi khối đấy là một phần giá trị bạn giải thích trong cái bộ nhận diện của bạn là logo tôi có thể đặt trên những cái biển tấm lớn. Ví dụ như trên cái quầy tư vấn ấy, em có thấy là logo của ITVS nổi lên không ạ? Thì tôi giải thích là logo sau này tôi làm ra tôi sẽ ứng dụng vào đây. Thì đây chính là ứng dụng cho những logo về bảng biển làm nổi khối lên này. Có thể làm bằng Aulu. Mọi người biết cái Aulu người ta cắt cửa hàng ấy. Rồi, chúng ta chọn vào Extrude. Lúc này thì ở đây nó sẽ có cái điều mà các bạn mong muốn, hơi dày. Đúng không ạ? Ok, vậy thì hơi dày thì tôi được quyền làm sao cầm cái điểm này tôi sẽ bớt đi một tí. Ví dụ 5 xuống. Các bạn nhìn nào. Và tôi nghĩ rằng nó cũng chỉ đến tầm này thôi. Sau khi đã làm xong thì mọi người được quyền là
convert cái này đi, bởi vì là tôi có khối rồi. Thay cho việc là tại sao thầy phải làm này mà em thấy là dùng quen cái đồ này được, đúng rồi, nhưng mà no mà. Thay cho việc ấy tôi làm phát này, tôi chỉ cần ấn vào biểu tượng là object, chọn vào pattern, thì có phải nó tự tách ra các lớp của chúng ta chỉ việc thay màu không ạ? Rồi thay màu, đấy convert rồi. Bây giờ tôi chuột phải chọn vào ungroup, thì cái biển màu đầu tiên tôi sẽ chọn là màu đen, nhìn không ạ? Hai cái biển này tôi sẽ chọn là sáng hơn 1 độ. Sáng 1 độ thì chắc chắn tôi cũng ghi mà, được không ạ? Ok, chọn vào ghi này cho nó dễ dàng. Và tiếp theo tôi chọn vào ghi này để ghi sáng nhé. Mọi người nhìn có cái này có khối nhỉ? Bản chất của nó là cái gì? Là cái này tự tách này. Đấy, muốn làm nhanh thì tôi phải dùng cái này thôi. Rồi, kết quả cả ba tôi ấn vào Ctrl G ở group, tôi copy ra một đối tượng số 2, thu nhỏ lại và xoay một góc độ khác nhau. Có thể như này. Và tiếp theo tôi sẽ chọn vào đây và tôi sẽ thu nhỏ lại một lần nữa và tôi xoay góc độ khác nhau nữa. Mỗi cái đối tượng này bạn hãy chọn cho tôi một cái cấp độ, thì thường thường tôi sẽ chọn là 50. Cái ông này tôi sẽ chọn là 70 và cái ông này tôi sẽ chọn là 100. Tôi có 3 cấp độ với 3 cái hình như này thôi. Và tôi biến cả 3 cái hình này trở thành một cùng cụm brush, nó không phải hình tròn nữa. Đồng ý không ạ? Bạn có thể vẽ con khủng long cũng được mà, nhưng vấn đề là tôi thích hình khối. Đúng không ạ? Vẽ anh cho kiểu giống như máy này. Tôi chọn vào đây. Và tất nhiên tôi sẽ chọn vào công cụ là cái hình mà tôi đã chọn qua cái này rồi, thì bây giờ tôi chọn cái này. Vẫn ok. Tôi có được cái này rồi, nhìn thấy không ạ? Rồi, bây giờ sau khi làm xong thì tôi sẽ điều chỉnh một tí thôi, tích đúp vào. Tôi chọn vào biểu tượng đầu tiên là chọn vào ngẫu nhiên, tên là con nhỏ. Còn cái này có to rồi, kệ, to như tầm ấy tôi ok rồi. Xong phần thứ hai tôi thích xoay, tôi chỉ chọn xoay thôi, xoay hết cỡ để mỗi lần tích ra thì nó xoay ngẫu nhiên. Còn những cái mà bay lung tung ấy tôi không xác định, bởi vì tí nữa tôi sẽ phải tích vào chỗ nào mà phải chính xác chỗ đấy nha. Có hai trường hợp là tích để nó bay lung tung, còn tích là phải chính xác, nhưng mà tích chính xác này nó phải có to vừa nhỏ khác nhau thì câu chuyện nó khác nhau. Nên tôi chỉ điều chỉnh hai cái trên thôi, to vừa nhỏ đây ạ, còn ở dưới chỉ xoay lung tung đây ạ. Còn bay lung tung ấy, bay lên trên bay lên dưới, dồn sang trái dồn sang phải tôi không chọn nha. Ví dụ như cái trường hợp hoa đằng sau tôi dùng, còn cái này tôi không dùng nữa, ấn ok. Tôi có được cái này, bắt đầu ngồi tích thử B, tích một cái, nó này tích một cái đấy, nhìn không? Em thấy chưa, nó xoay khác nhau ạ. Rồi bắt đầu này, lúc này chúng ta sẽ quay trở về với cái hình người, và cái người này chúng ta sẽ chọn cái gì? Tích đúp vào đây, nhìn tích đúng không ạ? Thì lúc này tôi bỏ clip đi, tôi bỏ clip thì có phải là các bạn đồng ý tôi là cái bút của tôi là thiên về màu đen không ạ? Mà tích vào đâu thì chắc chắn nó sẽ bị mất hình chỗ đấy đúng không ạ? Ok, vậy tôi sẽ chọn bue, tôi sẽ tích vào đầu tiên là mặt. Tích vào mặt thì các bạn có đồng ý tôi sẽ bị thủng mặt không? Bởi vì cái hình của tôi là màu thiên về màu đen mà, ghi chứ không phải là màu trắng. Nếu màu trắng tích vào chả có giá trị, đúng không ạ? Tại sao tôi lại chọn là màu trắng? Bởi vì tôi tích nhảy thì tôi mới chủ động là cái nào nhiều và cái nào ít. Trong đồ họa người ta có một cái cực kỳ quan trọng, đó là không phải cái nào cũng muốn đều nhá. Có nhiều ông người học xong bút này cứ táng đều hiện lên người, nhưng mà thực sự nó không đẹp, bởi vì nó không có đoạn là nhiều, đoạn ít, đoạn to, đoạn nhỏ, đoạn là có cụm lại, đoạn thưa thớt. Thì đấy là cặp tương phản mà. Đồ họa mà không có tương phản vứt nhá. Rồi tiếp theo tôi tích vào đây một cái, tôi chọn vào đây, ok, tôi tích nhiều phần này. Đấy, bạn nhìn nó bắt đầu xuất hiện cái to không ạ? Thỉnh thoảng tí ra một cái to đùng, bởi vì nó ngẫu nhiên mà. Đấy, được chưa? Rồi sau đó thì tôi chọn vào đây. Mọi người nhìn này chưa? Rồi. Đấy, tôi chỉ tích phần này thôi, hiểu không ạ? Sau khi đã làm xong được cái điều đó thì bỏ clip đi và tôi chọn vào invert, nhìn không ạ? Thì bắt đầu cái này nó sẽ được cái này, và lúc này chúng ta sẽ thu nhỏ cái đầu bút một tí để tính vào chi tiết. Những cái nào chi tiết thì bạn hãy cho đầu bút bé hơn. Tôi sẽ chọn là 0.5, tôi tích vào đây một cái, thì bắt đầu tôi tích đến đâu thì cái mặt nó sẽ xuất hiện đến đấy, nhìn không ạ? Ok, tóc được chưa? Rồi chọn vào đây, chọn vào đây, chọn vào đây, chọn vào đây, chọn đây, chọn đây. Rồi đoạn này tôi tích nhiều để làm sao xuất hiện được nhiều hơn. Nhưng mọi người yên tâm điều rằng tích này cái hình của chúng ta vẫn không bị làm sao bị mất được, bởi vì trong hình chúng ta đã có 3 cấp độ là đậm nhất đến 70% và đến 50%, nên khi tích ấy, luôn luôn nó bị mờ như này, các bạn nhớ nhé. Rồi sau đó bên này tôi sẽ tích một cái hình nhỏ hơn thì tôi sẽ nối vào vị trí, được không ạ? Rồi sau khi làm xong thì bắt đầu chúng ta đến một cái công đoạn nữa là vẽ hình, thì cái gì cũng phải có giá trị. Tôi sẽ dùng một cái nét, nhìn nét không? Cái nét này là vẽ phát được ngay trong cái công cụ về trong Photoshop thì chúng ta không có giá trị này được. Đây các bạn sẽ nối này cho tôi một cái, bạn kéo đây,
Và tất nhiên chúng ta sẽ chọn vào bút màu gì ạ? Màu đen đúng không ạ? Tôi sẽ chọn là màu đen. Đây, nét vẽ của chúng ta là màu đen nên các bạn có thể nhìn thấy là tôi vẽ ra phát nó nối này không ạ? Ok, phần thứ hai chúng ta sẽ cầm lên, chúng ta nối vào đây. Ok, chúng ta sẽ nối vào đây. Chúng ta sẽ chọn vào nối vào đây. Bởi vì chúng ta phải làm cho một cái sản phẩm chúng ta ấn tượng nhất có thể, như đúng không ạ? Rồi, phần thứ hai chúng ta sẽ chọn vào đâu? Nối vào từ đầu đúng không ạ? Ok, tôi sẽ nối từ lá chắn, ví dụ thế. Hoặc là chúng ta sẽ nối từ đâu đấy. Còn riêng cái phần mặt này nó chưa rõ lắm, tôi khuyên bạn là dùng pen, bạn tích vào đây một tí, bạn tích vào đây một tí, bạn lượn qua đây một tí, bạn qua đây, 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 qua đây. Các bạn có thấy là tôi đồ một cái miếng riêng không ạ? Có nghĩa là khi mà bạn dùng cái đầu bút ấy thì đừng bao giờ bị cứng quá là em chỉ dùng bút thôi, em không muốn dùng cái khác, vậy thì vứt, bạn không bao giờ làm đẹp bằng người khác được, đúng không? Học đồ họa mà bị cứng nhắc thì còn lâu mới khá được. Này, lúc này tôi sẽ chọn vào Shift X thì các bạn có đồng ý với tôi là cái mặt nó sẽ rõ không ạ? Bởi vì cái mảng này tôi đồ màu đen mà, nhìn đâu mà bút màu đen này. Tôi muốn xác định cái mặt nó phải rõ, và nhìn rõ như này tôi cũng không muốn lắm. Tôi sẽ chọn vào Effect, tôi chọn vào Blur và tôi chọn vào Gaussian Blur để cho nó nhòe ra, để cho nó cái hiệu quả tôi sẽ cao nhất. Đấy ạ. Mọi người nhìn thấy cái mặt chưa? Ghẹ là nhảy là chắc chuẩn đúng không ạ? Và bắt đầu tôi ổn phần mặt. Nhìn thấy không ạ? Rồi, sau khi đã có ổn phần mặt xong thì bây giờ chúng ta đến cái phần này. Chúng ta được quyền rồi dùng cái bút B tiếp theo. Chúng ta ấn vào đây để cho nó ra, và tất nhiên tôi sẽ chọn một cái biểu tượng là rơi tầm khoảng 1 hoặc là 2 hoặc là gì đó. Mọi người nhìn không? Ok, chọn vào đây, chọn vào đây, chọn vào đây. Được chưa? Rồi. Đấy, mọi người có thể vẽ thêm những cái biểu tượng nối này bằng giá trị là tôi chọn vào số 2. Tôi chọn số 2 thì nó to hơn, nó đẹp hơn. Đây thì bắt đầu là nối vào các vị trí khác nhau. Chúng ta sẽ nối vào vị trí khác nhau. Okay. Đấy, mọi người nhìn thấy chưa? Chúng ta sẽ nối được quyền nối rất là nhiều kiểu khác nhau lại để cho nó đẹp. Rồi. Sau khi đã làm xong chúng ta thoát lệnh ra thì tôi đã có được cái đầu tiên là cái này. Mọi người nhìn thấy cái này chưa? Rồi, phần thứ hai sau khi đã thoát ra thì các bạn có đồng ý với tôi là cái bút của chúng ta đã hôm trước đã được học, đó là khi tích đúp vào như này thì chúng ta được quyền làm sao chọn được màu không ạ? Có phải chọn được màu thì chọn một cái này không ạ? Còn nhìn thấy không ạ? Tất cả những bút được gọi là màu đen thì làm màu cực kỳ chuẩn, đúng không? Tôi chọn vào đây, tất nhiên tôi ấn ok thì bây giờ bạn nhìn này, tôi ấn vào đây một cái, bắt đầu làm công cuộc như sau. Công Ctrl Z lại nhá, tôi thoát ra ngoài này, nhìn này, tôi sẽ tích đúp vào đây một cái, tôi sẽ chọn màu luôn cho mọi người xem. Được chưa? Nó bị mờ này. Đây, tôi sẽ chọn ra ngoài này, được chưa? Rồi, phần thứ hai sau khi mà thoát ra thì bắt đầu chúng ta dùng công cụ bút B, tại vì những cái đoạn này chưa tự nhiên, bởi vì các bạn có thấy là khi mà tôi đồ trong cái khuôn tóc nó sẽ bị cứng không ạ? Thì mọi người nên dùng một cái thao tác là tôi chọn bút B và chọn một cái màu bạn thích một cái. Nhìn không ạ? Tích nhá, nhìn này. Chúng ta sẽ chọn vào giá trị là 0.5, tích một cái đi thì các bạn có thấy là nó bay tự nhiên không? Vậy thì đây gọi là đánh lừa cảm giác. Nhìn ạ, chỗ này tôi sẽ tích thêm một cái nữa vào đây. Đấy. Mọi người thấy chưa? Bởi vì thực ra là chúng ta vẽ một cái hình là đồ khuôn, xong bắt đầu chúng ta vẽ cái bút bên trong thì nó vẫn bị theo cái khuôn đấy đúng không ạ? Nhưng bây giờ ra ngoài chúng ta sẽ chọn nha. Đấy, thì các bạn sẽ nhìn thấy là nó sẽ tự nhiên hơn, đoạn đấy là vỡ tự nhiên hơn này nhé. Và sau khi đã làm xong được tổng quan toàn bộ đối tượng đó, chúng ta làm một thao tác chọn vào đây Ctrl C, Ctrl F, cho nên trên tất cả chúng ta hòa trộn với giá trị đó là color. Mọi người nhìn này không? Thì lúc này chúng ta mới làm ra một cái bút ngẫu nhiên vẽ được theo hình như này nào. Thì đây chính là một trong những hiệu ứng người ta có thể làm cho phim, làm cho quảng cáo cho dầu nhờn. Nếu mà bạn tìm một cái thằng nào mà da đen quảng cáo cho dầu nhờn nên để chạy khỏe như thế thì tôi phải vỡ theo dạng khối, chứ không phải là vỡ theo dạng bong bóng hay là vỡ theo dạng bông hoa, đúng không ạ? Vậy thì vỡ theo dạng bông hoa thì lại liên quan đến mỹ phẩm, nước hoa hay cái gì đấy nha, các bạn nhớ nha. Rồi, và thứ hai chúng ta cũng tương tự như vậy thì chúng ta có thể ứng dụng được giá trị đó là ngẫu nhiên bằng cách nào? Chúng ta lấy từ giá trị bằng ảnh. Ở cái phần ảnh này chúng ta sẽ chọn vào thư viện ảnh và chúng ta sẽ chọn vào hình họa. Và chúng ta chọn vào D. Đây, hình họa. Chúng ta chọn vào đồ họa và chúng ta sẽ kéo xuống một tí. Cái này tôi đã làm trên Photoshop một lần cho các bạn rồi, thì bây giờ chúng ta sẽ cũng làm nốt phần bên này. Đây ạ.
Mọi người nhìn này chưa? Cái này nó rất là đơn giản, là trên Inut nó có một cái hay. Tại sao hay? Bởi vì chúng ta phải xác định là đây là những cái biểu tượng mà chúng ta kiếm được ở trên mạng, đúng không? Mà những cái thứ kiếm trên mạng có nhiều cái hay mà, nhưng mỗi tội là nó có bản quyền, đúng không? Chả sao cả, bởi vì là khi tôi biến này trở thành vector thì tự nhiên cái bản quyền nó bị néo nhéo, nó bị biến mất, được không ạ? Và có nhiều người bảo là cái này rất hay để em có thể đặt vào cái áo của em, hoặc đặt vào cái quần của em, hoặc là đặt vào cái chất liệu của em. Thì các bạn nhìn này, tôi sẽ chọn vào đây, nhìn này, image change. Image change là biến cái này trở thành vector, ấn một cái thì ngay tức tất cả những đường đen sẽ được giữ lại. Nhìn giữ lại chưa? Vậy tôi hỏi các bạn là nếu mà bạn cầm cái bút bi hay bút chữ A, bạn vẽ trên một tờ giấy rất là đẹp, bạn chụp lại thì cái đấy chắc chắn là sẽ là sản phẩm của bạn. Bởi vì làm sao? Chúng ta chơi ra thì có phải trở thành vector, mà vector thì chúng ta được quyền là trang trí hoặc là thiết kế cái gì đấy mà chúng ta mong muốn, đúng không ạ? Nên thiết kế áo hay thiết kế gì đó, chúng ta chỉ cần nắm bắt được cái thị trường nó thích cái gì thôi là chúng ta sẽ làm được đấy. Rồi, bạn nhìn này, lúc này tôi ấn vào expand. Khi mà ấn vào expand thì lúc này tôi sẽ có một cái công cụ pháo hoa, và tôi chỉ vào đây một cái thì tôi sẽ xóa đi, thì toàn bộ tất cả như này còn mỗi cái này thôi. Và các bạn có đồng ý tôi là biến cái này trở thành một công cụ brush, một cái tôi quét qua và tôi chọn vào đây. Tôi sẽ chọn vào cái gì ạ? Tôi sẽ chọn vào đây, tôi chọn vào đây, được không ạ? Thì lúc này tôi chỉ cần điều chỉnh cho nó hai cái thôi. Đầu tiên là to nhỏ, và thứ hai độ xoay, tôi xoay hết cỡ thế thôi. Còn độ phát tán tôi không muốn, tôi chọn vào đây, nhìn không ạ? Thì cái câu chuyện là Dương đã làm cái này trên Photoshop rồi, đó là cái biểu tượng mặt đấy, đúng không ạ? Tôi sẽ chọn là file và tôi chọn là plate, tôi làm lại trên Inut cho bạn xem. Chúng ta sẽ chọn vào thư viện ảnh và chúng ta sẽ kéo lên một tí. Đây ạ, đây là cái hình mà chúng ta đã làm trên Photoshop. Thì làm trên nút nó có làm được không? Thì tất nhiên nó làm được hết, bởi vì là chúng ta sẽ chọn vào pen. Đây ạ, cái này thì sắc nét rồi, bạn yên tâm một điều rằng như thế. Chúng ta hiểu càng Photoshop bao nhiêu thì làm sang cái này nó càng dễ bấy nhiêu. Tí nữa tôi sẽ làm cho bạn một kiểu dạng đồng tiền. Mọi người biết bỏ tiền mình ra xem cái hình ảnh trên đồng tiền nó vẽ giận ký họa với những nét này, tôi chọn là tí tôi vẽ thử cho bạn xem thôi. Thấy cái loại tranh ảnh cái đấy làm cho ca sĩ được, bởi vì là mình làm không được đẹp về mặt hiệu ứng thì chúng ta sẽ làm đẹp theo kiểu dạng cổ điển vậy, đúng không ạ? Người ta không làm được giống mình, thế thôi. Cái loại hình họa này gọi là gì? Hả? Cái loại hình họa khối này gọi là gì ạ? Thì khối thôi. Cái này nó rất hay ở chỗ này, em đã từng gặp trong bộ phim cái đồng chí gì nhỉ? Có cái sừng nhỉ? Van Helsing. Không, có cái sừng, có cái bé, có cái sừng mà quên tên đấy. Đây nhá, Shift X chúng ta sẽ chọn vào đây. Chúng ta chọn vào đây. Đôi lúc khi mà vẽ đấy, các bạn để ý này cho tôi nhá. Có nhiều người rất là buồn cười. Có nghe vẽ cái gì cũng muốn nguyên vẹn cả. Cái gì cũng thích nguyên vẹn. Này, chọn vào đây, nhìn bạn, tôi chọn vào đây, nhìn này, tôi tích vào đây, tôi tích rất thoải mái. Tại sao cũng phải làm cầu kỳ làm gì? Trong khi đó đây tôi thích nhảy này, được chưa? Có phải sướng không? Có phải nhàn không? Lại còn uốn làm sao cho bằng đúng cái lưng này. Không, tôi chả giờ hơi đâu làm vậy. Quét qua cả hai, tôi ấn vào Ctrl số 7 thì bạn sẽ có được cái điều mà tôi muốn là cắt được cái hình này ra rồi. Sau khi làm xong chúng ta sẽ chọn một cái nền, đó là gradient. Tôi tích vào đây một điểm. Cái này chắc chắn tôi sẽ chọn gradient có sẵn, như vậy. Shift X, được chưa? Cho xuống dưới tất cả. Với một cái hình này thì các bạn nên điều chỉnh là cái gradient chỉ có đen trắng này rất là cân nhắc về mặt sắc độ. Chúng ta sẽ chọn vào X để làm gì? Tích đúc vào đây, chọn vào cái màu nó nhạt hơn. Và thứ hai tôi sẽ chọn là bóng giữa, nó sẽ được nhảy. Và bắt đầu chúng ta mới thực hiện chiêu thức là nà. Tôi tích vào đây. Các bạn có đồng ý với tôi là đã có bút rồi không ạ? Ná rồi. Thử xem nó có ra gì không, tích vào đây một cái. Đấy, cái mỗi lần tích thì nó sẽ có độ to nhỏ khác nhau này như thế mà. Và nó nằm đúng chỗ đấy nhưng mà lại xoay khác nhau và to khác nhau là rồi. Lúc này tôi sẽ quét qua toàn bộ. Và bắt đầu làm cái thao tác là chọn vào cái hình và làm mặt nạ cho nó. Đây, mặt nạ cho đối tượng nhá. Nào, tích vào đây một cái. Tích đúc vào đây thì có phải mặt nạ đen không? Mà bút của tôi đang là màu gì? Màu đen. Bỏ clip. Chúng ta phóng to lên. Nào, cái này đúng không ạ? Thì có phải là khi tôi dùng bút B và tôi tích vào đây thì các bạn có thấy là chỗ này bị thủng không ạ? Tôi đồng ý chỗ này bị thủng. Và tôi thấy là cái miếng thủng này nó cũng khá đẹp, bởi vì làm sao? Nó cua cho những đường cong của những cái này.
Nhớ không ạ? Ok, tôi tích là điểm thứ hai, nhỏ hơn, tích điểm thứ ba, và tôi tích thật là nhiều ở phần vùng mặt bên tay trái. Nhớ, chỗ này chưa đẹp, Ctrl Z lại được mà, đúng không? Ctrl Z đây, tích vào đây, tích vào đây. Ok, to quá, tích vào đây. Có vẻ được hơn, tích vào đây, rồi tích vào đây. Và cố gắng làm sao khi mình làm này mình chỉ cần điều tiết bên tay trái thôi, nhớ không ạ? Rồi chỗ này tích thêm một cái nữa. Không, cũng không được. Đấy, nhiều lúc là phải một phát là phải được ngay, nhưng nhiều lúc là phải rất là mất công, đúng không? Đấy, không phải một phát được ngay thôi. Tôi sẽ chọn vào giá trị là 0,1 nữa mà là của 0.5, bắt đầu ngồi tích nhanh, có vẻ được hơn. Đây, được rồi, mãi mới được quả này. Em nhìn thấy chỗ này chưa? Và sau khi làm xong thì các bạn đồng ý với tôi là khi tôi tích vào clip, tôi bỏ invert mask thì các bạn sẽ thấy như mặt người sẽ được xuất hiện này. Đây gọi là đảo ngược. Tại vì cái bài mặt nạ đến đây thì chúng ta sẽ phải được thuộc rồi, và chúng ta chỉ việc tích vào thôi. Và cái hình này các bạn nhớ một điều rằng tôi thoát ra khỏi lệnh nó đây. Tôi có được một cái giá trị sản phẩm nào, vẽ một cái phong cách poster như thế này. Và mọi người nhớ một điều rằng là tất cả những cái gì đưa vào trong mặt nạ là đen trắng thì đều có giá trị, đúng không ạ? Vậy thì tôi hỏi các bạn nhé, nếu mà tôi sẽ dùng một cái hình như này, hôm trước thì cũng đã thấy Dương là làm về xanh đỏ tím vàng màu mè rồi. Đây chúng ta có thể chọn nha. Chúng ta sẽ chọn vào gradient và chúng ta sẽ kéo đây một tí thì ở đây nó có màu, nhớ không ạ? Tôi cho cái màu xuống dưới một tí. Thì cái hình của tôi đây là đen trắng, tôi ấn vào Ctrl X và làm mặt nạ cho chính cái màu này. Thì có phải khi mà chúng ta tích vào đây thì có phải nó là mặt nạ đen, thì tôi ấn vào Ctrl Shift V là paste lại thì các bạn sẽ không thấy điều gì xảy ra cả, nhìn không ạ? Tôi ấn vào invert nó sẽ được nhảy, thì có phải có màu chưa? Đấy, nó chỉ đơn giản như này thôi, nhưng nó có màu. Và lúc này bạn sẽ ra ngoài, bạn được quyền thay đổi gradient bằng cách là cầm này bạn kéo nhảy, đúng không ạ? Bạn muốn nó đẹp hơn thì tất nhiên chúng ta sẽ làm thao tác là Ctrl C và Ctrl F. Ctrl C, Ctrl F là gì? Nhân bảng hai lớp gradient này lên. Thì muốn đậm hơn thì chúng ta phải làm gì? Hòa trộn multi, đúng chưa? Thì tất nhiên đoạn này sẽ làm được cả chữ nữa, chữ và hình chúng ta đều làm được hết, đúng không ạ? Ok, chúng ta thoát ra gọi này, chúng ta đánh một cái chữ. Đây, chữ mà chúng ta lấy được chất liệu từ bên ngoài thì cũng rất là quý. Khi mà chúng ta phóng to, chúng ta cho nó đậm lên, chúng ta sẽ làm sao? Tích đúp vào đây mặt nạ, bỏ click đi B. Các bạn có thấy tôi tích vào đây nó có lá như đây mà. Nếu tôi ấn vào clip bỏ cái này đi thì các bạn có thấy là đây là lá cây tôi, nhưng cái lá cây của tôi hơi to, tôi sẽ chọn ở đây bé hơn. Bạn nhìn thấy chưa? Chất lá cây nó sẽ đẹp hơn về một cái hình thể về chữ. Và sau khi tôi có chữ này xong thì tôi thoát lệnh nó, thì bây giờ tôi thích nó là màu gì đấy là việc của chúng ta, bởi vì chúng ta được quyền chọn màu. Chúng ta được quyền chọn màu tất cả những thứ mà chúng ta mong muốn. Mọi người nhìn này chưa? Rồi thì cái bút ngẫu nhiên của chúng ta nó được cái này. Và tiếp theo nữa thì chúng ta phải là cái gì? Các bạn có thấy rằng vào những dịp năm mới chúng ta thường thường kiếm một cái cành đào thì tất nhiên là dễ, nhưng mà kiếm được một cành đào vừa có hoa vừa có cành thì khó, trừ trường hợp em vác máy ảnh em chụp thôi. Chúng ta kiếm được hoa thì rất đẹp nhưng mà cành thì không đẹp. Vậy làm nào để vẽ lại với nhau? Thì bây giờ người ta có một phương pháp nữa là trong cái công cụ Inus CC của chúng ta nó có tính năng là gì ạ? Nhận đối tượng ảnh làm công cụ brush. Vậy thì em vẽ một cái kẹo, em vẩy ra mấy cái hàng chục cái kẹo khác nhau, em cầm một quả cam em vẩy ra hàng trăm quả cam khác nhau, bay các chế độ khác nhau, đúng không ạ? Chúng ta chọn vào file và chúng ta chọn vào plate. Lúc này các bạn sẽ chọn cho tôi đến một cái thứ viên ảnh và chúng ta chọn vào ô. Trong phần ô mô thì tôi đã có một cái biểu tượng là cái này rồi, nhớ bạn. Thì đây là một biểu tượng về ảnh và bạn phải xác định rằng nếu là ảnh thì chúng ta phải cắt đường link của đối tượng đi thì chúng ta mới trở thành công cụ brush được. Và sau khi cắt link xong thì tôi sẽ biến thành công cụ brush bằng cách rất là đơn giản thôi. Tôi chọn vào đây và tôi chọn vào biểu tượng đó là công cụ UV đây. Và lúc này tôi có được cái bút rồi. Thì tất nhiên như mình đã chia sẻ cho các bạn, đó là khi tôi dùng bút và tôi vẽ này như này thì nó cũng giống hệt như là cái hình mà chúng ta đang được làm trên Photoshop. Nhưng cái này nó tốt hơn Photoshop bởi vì nó lấy được trực tiếp từ ảnh và không phải là sắc độ. Photoshop không bao giờ bằng cái này được. Bởi vì em bảo quả dâu nhá, mình biến nó trở thành vùng tròn đúng không? Mình lấy được nó nhưng mà mỗi tội nó khi mà đan xen nhau nó vẫn bị mờ. Còn thằng này đúng hình luôn. Thì lúc này tôi sổ xuống, tôi chọn vào 0.25 thì bạn sẽ nhìn thấy đây là hình của tôi. Nó đúng hình, rất là chuẩn chỉnh, đúng không ạ?
Và tất nhiên là muốn chỉnh được độ. Cái hôm trước tôi vẽ cái bài pen, bạn biết tôi vẽ cái trái tim không ạ? Và cho người chui xung quanh ạ. Vậy thì cái này nó Hồng có thể làm được điều đó, bởi vì là nét bút. Nào, tích đúc vào. Chúng ta sẽ đẩy cái này giá trị là đầu tiên là to nhỏ. Bạn kéo đây thì bạn có nhìn to nhỏ không ạ? Vậy thì cái này có thể quảng cáo cho Omo, có quảng cáo cho những xà phòng để các bạn có các hương vị táo, chanh, quýt các kiểu đúng không ạ? Và em có thể làm lá bay được. Kéo đây nó có to nhìn không ạ? Và vấn đề thưa hay gì đấy là do mình xoay hết cỡ, thì có phải là cái bông hoa nó xoay nhẹ không ạ? Chính xác chưa? Rồi. Vậy thì sau khi mà đã làm xong, các bạn đồng ý với tôi là cầm cái này tôi vẩy một phát ra được như này không ạ? Nhưng mà muốn bay lên trên hay bay xuống dưới thì lại tùy thuộc vào giá trị. Làm sao ạ? Đây. Kiểu vẩy nhảy này, từ cái váy của tôi đấy, vẩy ra nó sẽ bay ra trông nó điệu hơn. Ok, tôi sẽ chọn vào đây. Và tất nhiên là để muốn nó điệu hơn thì tôi tích đúc vào nó. Tôi muốn cho nó bay ra thì có phải là cái này là gì? Dồn sang trái, dồn sang phải cho nó nhiều lên tí đã. Được chưa? Rồi, phần thứ hai sổ xuống, cái này là bay lên trên là bay lên dưới. Ok. Đây à. Mọi người nhìn này chưa? Ok, vậy thì chúng ta đã làm được cái này rồi đấy. Tiếp theo, sau khi làm xong rồi bây giờ chúng ta sẽ làm đối tượng là vỡ ra. Các bạn ghi đi cách làm người vỡ ra như sau. Đây là vẽ bằng hình nhá, vẽ bằng chữ được không? Chữ được. Đúng chưa? Bây giờ làm vỡ ra thật sự nào. Ctrl Shift H. Chúng ta sẽ có một biểu tượng như sau, chọn vào File và chúng ta chọn vào Plate. Chúng ta chọn đến đầu E và chúng ta chọn đến tôi đã có được cái hình này, nó nằm ở đây rồi. Và hình này là hình đã được cắt sẵn. Mọi người nhìn này chưa? Chúng ta sẽ có hình cắt sẵn. Đây số 7. Đây, hình số 7 của chúng ta nó chính là hình như này nha. Và tất nhiên là sau khi làm xong thì tôi sẽ chọn một cái hình màu đen để cho mọi người biết là tôi đã làm vỡ ra bằng cách nào. Chọn cái màu đậm hơn. Cái này nó hơi đặc biệt một tí là nó không thể bằng Photoshop được. Photoshop nó có công cụ Liquify là nó cầm nó nắn hình, nó rạc ra. Còn ông này chịu. Vậy thì để muốn mà nó đẹp hơn mà làm trên nút thì có đồng ý với tôi là tôi sẽ nhân bản một cái hình là tôi làm nhéo nhéo, tôi xuất ảnh hai cái trùng đẹp với nhau được không ạ? Được đúng không? Thì làm nó sẽ tốt hơn. Nhưng lúc này tôi sẽ chơi một trò như sau là nguyên tắc vỡ hình phải bắt đầu từ hai hình của đối tượng, Ctrl C và Ctrl F. Ctrl C, Ctrl F thì cái hình thứ hai bao giờ phải to hơn. Các bạn nhìn đây to hơn chưa? Rồi to hơn nữa đi. Tầm này được chưa? Và sau khi là to tầm này xong thì bạn cũng nên kiểm định là một tí là opacity để xem là chúng ta vỡ ra bằng cách chỗ nào. Đây ạ. Mọi người có nhìn đến chỗ này không ạ? Và sau khi tôi chọn xong chỗ này xong thì tôi sẽ làm sao tôi đẩy 100% lên. Thì đây là việc chuẩn bị của tôi đã có hai hình, một hình to và một hình bé. Nguyên tắc vỡ hình giống hệt như Photoshop. Đúng không ạ? Rồi lúc này thì bây giờ chúng ta sẽ bảo là thế bây giờ em muốn là có một cái hình vuông đây, tôi sẽ chọn hình vuông và hình này chắc chắn là phải là màu đen xì. Nào, cách làm ra rất là đơn giản, tôi cầm đối tượng đó vất vào trong công cụ brush. Và cái này nó chính là công cụ brush bình thường nghe tôi cài đặt luôn, đó là độ to nhỏ. Cái này to nhất rồi, cầm này nhỏ. Cái này có cần xoay không? Có, bộ vỡ ra nó phải nó bay lung tung. Vỡ ra, ok. Chọn hai cái thôi, to nhỏ và vỡ ra bay lung tung là xong rồi, xoay các kiểu với nhau rồi, xong. Và sau khi đã làm xong thì chúng ta đã có được cái gì? Quên mất cái này là còn bị viền nhé, các bạn nhớ, tôi sẽ làm mất viền này. Ấn vào đây, làm like. Nào, to nhỏ. Được chưa? Rồi, phần thứ hai chúng ta sẽ chọn là xoay. Xong. Được chưa? Bây giờ chúng ta làm thôi. Hình đầu tiên chúng ta sẽ dùng với mặt nạ màu gì ạ? Đây có phải là mặt nạ màu đen không? Chính xác chưa? Thấy chưa? Nó có giống Photoshop không? Giống. Nên là tại sao chúng ta không làm ngang ngửa được như nhau? Bởi vì chúng ta quên cái bài cũ Photoshop thôi. Còn nếu mà Photoshop chúng ta học được thì nó ngang nhau đấy. Lúc này tôi bỏ clip. Tại sao bỏ clip? Bởi vì lúc này chúng ta sẽ chơi một trò như sau. Đó là B. Tôi tích vào đâu? Em nhìn thấy bị thủng không ạ? Ok, tôi tích vào đây, tích vào đây, tích vào đây thì em có thấy nó thủng và nó có độ to nhỏ và xoay khác nhau không ạ? Nhưng lúc này tôi bỏ clip đi, tôi ấn vào đây thì các bạn có thấy tôi vỡ ra hình này không ạ? Rồi, tích vào đây. Và nguyên tắc của đồ họa thì tôi cũng chia sẻ một cái cho các bạn, đó là gì? Trong quy trình khi tích thì lấn vào một người một tí, nhưng đừng táng vào mặt người ta, đừng táng vào mắt người ta, bởi vì đấy là những cái chi tiết mà người ta gọi là tuyệt đối không được
làm ở đấy. Có thể vai viết có thể ok, nhưng mà riêng mắt mũi mồm mà bạn cứ chơi vào mồm người ta thì không được, đúng không ạ? Rồi chọn vào đây một tí nữa, nhìn các bạn. Rồi thì và khi tích thì cũng không bao giờ được quyền tích đều. Tích đều là vứt đi nhá, bạn nhớ nhá. Nó phải có to vừa nhỏ, nó phải có nhiều và ít. Đấy, đồ họa cứ phải nhắc đi nhắc lại nhiều lần như này thì mới khá được. Tôi sẽ chọn giá trị là 0.5, bắt đầu tôi tích vào đây là một số cái chỗ nhỏ hơn. Chỗ này là bắt đầu hết rồi, nhìn thấy không? Nó vỡ ra tầm này. Đấy chưa? Rồi, chỗ này tôi vỡ được một tí thôi và cũng vào mặt của đồng chí này. Đấy. Chỗ tóc này tí. Rồi xong, chỗ ấy được rồi. Chỗ này thêm một vài cái nhỏ nhỏ lăn tăn ở cái giày. Úi giời, không biết giày chỗ nào. Thấy chưa? Khổ nhất là làm mặt nạ đen là cứ phải mò. Còn nếu mà chúng ta để mặt nạ trắng thì chắc chắn chúng ta tích chắc chắn chuẩn luôn. Giày nó nằm ở đâu? Đúng không ạ? Đây này, nhìn này, vậy thì đôi lúc phải ấn như này. Đấy, vậy thì giày chỗ này đúng không? Rồi, tôi tích này chắc còn lâu mới chuẩn. Nhìn chưa? Rồi, bây giờ có phải bỏ cái này thì có phải có giày chưa? Đấy, nên là cái gì nó có giá mà em. Rồi, vỡ ra tí. Rồi tiếp theo, cái này làm nó sẽ rất là sắc nét. Và nếu mà mọi người làm sâu thì mọi người sẽ bay sang Photoshop và chúng ta chơi tiếp. Được chưa? Rồi sau khi đã làm xong tổng quan toàn bộ đối tượng, tôi thoát khỏi cái lệnh đó và tạo cho nó một số cái hạt hơi bị ngẫu nhiên một tí, bởi vì bút của chúng ta là màu đen, đúng không ạ? Nên tôi được quyền là chọn vào cái bút và bắt đầu làm cái thuộc tính. Nào, tích đúc vào đây. Chúng ta sẽ sổ xuống và chọn vào đây là màu. Công việc đầu tiên của chúng ta là chọn bút y ngắn chỉ thẳng vào cái ảnh này. Tại vì vị trí này tôi muốn làm sao B, tôi tích vào đây một cái thì nó có hình này, hiểu không ạ? Tôi chọn vào 0.5, tích vào đây một cái có một hình. Ok, vậy thì trông có vẻ tự nhiên hơn là do cái này. Tại vì phải làm tự nhiên là phải có một cái lớp ngoài không liên quan, nhưng mà nó lại trùng màu. Ok, chỗ này có hơi vàng vàng, y ngắn chỉ vào đây. B, bắt đầu ngồi tích vào đây. Ai biết là cái này nó nằm ở đấy, đúng không ạ? Còn có nhiều người khoai hơn nữa là còn làm dùng 3-4 màu ở đây thì tôi bó tay luôn. Bảo thấy em thích là cái chỗ này nó phải chuyển màu vàng vàng như này cơ, chứ lại không được kiểu một màu như này. Ok, vậy thì người ta mới sinh ra cái này. Tiếp tục một cái giá trị nữa, chia sẻ nhá, như này. Vẽ cái hình giúp tôi. Nhìn hình này chưa? Chọn gradient biết không? Rồi, chúng ta chọn một gradient này. 2 màu nhá cho mọi người dễ nhìn này. Thì mọi người đã học về cái lệnh gradient của chúng ta là cái gì ạ? Có phải cái này y ngắn chỉ vào cái này lấy được màu vàng, có về này không ạ? Rồi tích bên này y ngắn chỉ vào đây lấy cái này gọi là màu xanh, đúng không ạ? Chính xác chưa? Rồi tích vào giữa, y ngắn chỉ vào đoạn giữa, được chưa? Vậy tôi hỏi mọi người nhé, tôi đặt vào đây, đặt đúng chỗ đấy đúng không ạ? Tôi thu nhỏ lại. Tôi muốn đoạn này là khi tích ra nó sẽ có gradient mà, thì tôi được quyền làm mặt nạ cho gradient chỗ này không ạ? Nó khác gì như một đối tượng hình không ạ? Nào, tích đúc vào đây thì là mặt nạ màu đen và dùng với bút gì đây, tôi sẽ một clip này đây, B đây, tôi sẽ tích vào đây. Các bạn có thấy thủng không ạ? Ok, tôi sẽ chọn nó biểu tượng này xuống khoảng 0.5, tích vào đây một cái, nhảy chưa? Nhưng mà bạn nhìn này, tích bỏ cái này đi, bỏ cái này đi. Bạn có nhìn thấy cái này nó có chuyển độ này. Đấy, thích chuyển độ dễ mà. Vấn đề là suy nghĩ muốn làm giống được hay không thôi. Ok, bây giờ thì bạn yên tâm một điều rằng tôi có thể làm rất là giống được, thích kiểu gì cũng chơi được, đúng không ạ? Rồi sau khi đã làm xong phần này rồi, tôi sẽ làm hoạt động mạnh trên cái này một tí. Xong, dứt điểm ra ngoài. Bây giờ chúng ta đến cái gì ạ? Cái này phải khóa lại, đây là hình to, khóa lại bằng Ctrl 2. Tiếp tục ông này khóa tốt, và cuối cùng là ông này, đúng không ạ? Chứ có phải ông này ông cuối cùng không ạ? Ông này khi mà làm mặt nạ chúng ta sẽ làm với mặt nạ màu trắng và dùng với bút màu đen để làm gì? Vỡ hình được cái này phải thủng. Mọi người có đồng ý tôi là cái giày nó bắt đầu nó vỡ ra như này nên nó phải thủng không ạ? Rồi tiếp theo tay này cũng phải thủng lên một vài chỗ thì nó mới đẹp được. Ok. Và tiếp theo mặt cũng phải vỡ ra một vài chỗ, nhiều cái nét này hơi to, tôi chỉnh lại 0.5 thì vỡ nó bé hơn, được không ạ? Rồi tiếp theo chúng ta sẽ chọn vào đây vỡ tiếp theo. Rồi, vậy thì đây là chính là một cái cách là làm người tan biến để các bạn có thể quảng cáo cho một số sản phẩm như là quảng cáo cho giày, được không ạ?
Giày em có thể nhảy hip hop được không ạ? Cái hip hop người ta có thể làm vỡ ra được theo mong muốn. Thì đây là chính là cái bút, gọi là bút ngẫu nhiên cho các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang bút gì? Bút làm mềm. Các bạn ghi đi. Bút làm mềm như sau. Đây ạ. Vậy bút làm mềm nó nằm ở đâu? Đây. Các nhìn này không ạ? Cái này thiên cho rất nhiều giá trị về vẽ mỹ phẩm và làm ra những cái background trông nó mềm mại thì người ta dùng cái này. Bởi vì bản chất nó làm cái gì? Đây tôi chọn vào đây, tôi vẽ ra cho bạn xem. Nhìn nha, chọn này, nhìn này. Em thấy nó mềm mại không? Em biết tại sao tôi vẽ phát ra được cái này không? Bởi vì tôi đang mang nét của cái gradient nên nó rất là đẹp. Đây có nhiều người bảo là thầy ơi vậy thì em ngồi em vẽ này được không ạ? Đây nhìn nhá. Được chưa? Nét chúng ta có thể được quyền cho to ra không ạ? To hơn chưa? Nhưng trong cái các visit của em chỉ muốn lấy một góc thôi thì tôi có được quyền tôi cầm lên tôi lấy đoạn góc này không ạ? Nào quét qua cả hai. Ctrl số 7. Đấy, background đây. Em nhìn background chưa? Và background đặt mỹ phẩm là cực kỳ hợp luôn. Nhưng cái này hợp nhất trên nền trắng. Nếu bạn dùng phương pháp nền trắng, tôi khuyên các bạn hãy dùng chiêu thức này. Được không ạ? Và cái này làm cho áo được không ạ? Bởi vì nhiều lúc nó chỉ là một ngẫu hứng với một cái màu nào đó thôi là đẹp lắm rồi. Thì tôi khuyên các bạn. Và phương pháp thứ hai là cái này sử dụng cho cái gì? Đó là chúng ta làm ra poster. Các bạn đi cách làm poster với bút mềm. Chúng ta sẽ đi một cái giá trị là giữa thật và ảo. Tôi chọn vào file và tôi chọn vào plate. Tôi sẽ chọn vào một cái cổ E. Tôi chọn vào thư viện ảnh. Tôi chọn một cái đồng hồ. Và trong phần đồng hồ thì tôi sẽ kéo xuống một tí để cho bạn xem là cách làm nó sao. Nó sẽ mang đậm chất của cái việc mà chúng ta hiểu về mặt nạ là gì. Đây, tôi có một cái hình như này. Nó cũng khá là quen thuộc thôi. Các bạn có thể làm một người cũng được nhá. Đây, tôi sẽ chọn cái hình như này cho này. Đây. Đôi lúc khi người ta làm một cái poster trong cái showroom về đồng hồ ấy, người ta chụp mỗi cái ảnh sản phẩm nó đã đẹp lắm rồi. Nhưng bây giờ tôi phải làm ra cho nó chất hơn. Thì các bạn nhìn này. Tuấn là Ctrl C và Ctrl F thì các bạn đồng ý tôi có hai cái không ạ? Thì tôi sẽ Ctrl Z lại cho mọi người biết là đây bản chất của cái này nó có hai cái ảnh. Một cái ảnh trên là tôi nhân bản là Ctrl C và Ctrl F lên trên rồi. Và tôi dùng cái ảnh trên với một hiệu ứng của công cụ Effect và chọn vào biểu tượng đó là cái gì ạ? Effect Gallery. Với cái Effect Gallery này thì các bạn sẽ bắt gặp ở cái phần này. Tôi sẽ chọn vào đây là một cái hiệu ứng mà biến toàn bộ cái đồng hồ nó trở thành nét trắng đen và ghi ghi. Các bạn nhìn này không ạ? Và tôi ấn ok. Thì bây giờ các bạn có đồng ý tôi là tôi đã có một cái hình ở trên và cái hình ở dưới nó khác nhau không ạ? Nhưng hình ở trên thì lại có nét màu trắng và nền đen xỉ. Vậy thì tôi có thể copy toàn bộ cái này làm mặt nạ cho ông dưới được không ạ? Thì có phải đối tượng đồng hồ chúng ta sẽ xuất hiện dạng nét không? Bởi vì màu trắng tượng trưng cho màn hình, màu đen tượng trưng cho mất hình mà. Thì Ctrl X chọn vào mặt nạ của đối tượng, Ctrl Shift V. Các bạn nhìn đồng hồ tôi chưa? Rồi, thế đồng hồ tôi vẽ nét không? Thì đây là những nét phác thảo đầu tiên của một cái đồng hồ thôi. Nhưng lúc này các bạn có thấy là chúng ta đã học bút mềm rồi không ạ? Thì bút mềm chúng ta là gì? B. Đây bạn, tôi sẽ chọn cái bút mềm tôi là một màu trắng. Bởi vì tôi đang dùng với mặt nạ màu. Nhìn chưa? Đấy, chúng ta phải tương tác rất là mạnh. Và chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta xoay qua vùng này một tí. Đấy, các bạn có nhìn nó xuất hiện tí không? Ok, tôi xoay tiếp theo vòng thứ hai. Nhưng các bạn sẽ thấy nó xuất hiện theo cái cách của tôi. Chỗ này tôi bị vờn một tí. Tôi vờn tí. Đấy, trông nó nghệ sĩ. Đúng không? Hiểu không ạ? Nam nó phải chất, đúng không? Rồi, thì phải nhiều tí cho nó đẹp. Đúng không? Sau khi đã làm xong, bạn hãy được quyền chọn đồng bút nó to lên. Ví dụ tôi thích mà em thích số 4 cơ. Chọn số 4 vẩy qua đây, bạo tay một tí nhá. Kéo này, nhìn thấy chưa? Em nhìn lên vẩy như màu nước. Đúng không ạ? Đấy, đẹp á, vấn đề là tôi ngồi tôi vẩy nhảy đấy, xong. Và tôi được quyền đặt một cái chữ vào đây là xong rồi đấy ạ. Thì đây các bạn nhìn này, đây là một trong những cách mà người ta làm vẽ được nhảy. Em nhìn chất chỗ này chưa? Vẽ như màu nước.
Nhưng tất nhiên nó sẽ không bao giờ bằng Photoshop được, nhưng mỗi cái thì nó có đều có cái giá trị hay của nó. Và tôi được quyền làm những cái biểu tượng như này trong những cái bài thiết kế của tôi, đúng không? Ok, thì đây được áp dụng với bút của chúng ta. Tiếp theo, vậy thì cách tạo bút bằng cách nào? Thì chúng ta phải bàn lên giá trị là thư viện của nó đã sổ xuống. Bạn nhìn này, phiên bản mà chúng ta được học đó là phiên bản công cụ bút đây. Cái nhìn nào ạ? Sổ xuống chọn vào đây. Đây bút đây. Cái bút này bản chất nó là như nào? Nó sinh ra để dành cho mấy ông Photoshop, là chuyên làm vẽ quay com em. Nó giống như bút lông mà mọi người hay vẽ sơn dầu ấy. Thì em nhìn nó có các loại đầu bút không? Giống nguyên Photoshop không? Nhưng thằng này không có đủ khả năng theo kiểu vẽ mà nhuần nhuyễn như Photoshop được. Nên bạn nhớ một điều rằng nếu mà tôi chọn một sức mạnh mà để vẽ ra người mà theo kiểu vờn giống như game ấy, tôi chọn Photoshop thì tôi cũng chả bao giờ chọn Inus cả. Nó không bao giờ đẹp mà. Chúng ta phải phát huy được cái tố chất mạnh nhất của một công cụ. Nằm trên phần mềm này nó có thực sự mạnh không? Nếu không mạnh thì tôi vẽ nền thôi mà. Đấy, vừa rồi các bạn có nhìn thấy tôi vẽ nền, tôi cắt một đoạn không ạ? Và thứ hai tôi vẽ poster theo kiểu này thôi là xong. Tôi cũng chả hơi đâu mà gọi là đào sâu cái việc này làm gì cả. Đấy, thì bạn nhìn này. Vậy thì cách tạo bằng cách nào? Thì cái này nó có một cái rất đặc biệt là bạn vẽ một bất cứ một cái hình nào. Ví dụ tôi chọn một cái hình và màu Civic. Bạn muốn biến thành cái bút này rất đơn giản. Chúng ta chọn vào biểu tượng bút và ấn vào đây. Thì nó sẽ có bút, đây chính là này, bút mềm. Đúng không ạ? Và cái này sau khi mà chọn xong đây thì nó lại xuất hiện cho các bạn là bạn muốn chọn cái bút tỉa. Bút tỉa là có cái đầu bút nhỏ nhỏ ấy. Đầu bút này nhìn thấy nào? Sổ xuống tôi muốn chọn là bút chặn. Em thấy có những cái bút vẽ sơn dầu người ta có bút bè bẹt không? Người ta có thể quẹt. Rồi chọn vào đây thì nó có bút tòe để doa. Đúng không ạ? Thì bạn nhìn là tôi ok, nó được luôn. Nhìn này chỗ này chưa? Đó, cái này sau khi làm xong thì tôi cũng được quyền tất cả mọi thứ khi đi vào nó cũng chỉ được như này thôi. Cái hình này chúng ta sẽ tích đúc vào, chúng ta điều khiển được không? Đây, điều khiển đây. Cái này chúng ta sẽ nhìn được trực quan mắt, size to size nhỏ, preview. Nhìn nhỏ chưa? Vậy thì mọi người còn nhớ cái bài hôm trước tôi dạy mọi người là vẽ cái bông hoa hồng không ạ? Có thể vẽ bông hoa hồng bằng cái này. Có đúng không ạ? Nét này thậm chí có khi là còn mềm hơn. Nào, sổ xuống, tôi chọn cái này sao? Chúng ta sẽ nhìn được trực quan một cái biểu tượng của chúng ta có những cái độ opacity khác nhau, nhìn thấy mờ chưa? Vẽ nét rất mờ. Và tất nhiên cái hình này có thể làm ra cho chữ được không? Ví dụ T. Đánh cho bạn mọi người xem về cái chữ. Chúng ta bỏ cái này đi. Em cứ ngẫu hứng với nhiều sản phẩm. Em phải làm một sản phẩm thật với có một cái hiệu ứng này và tìm bằng được cái giá trị là sao nó đẹp. Tôi đảm bảo cho bạn rất là ngon luôn. Đây, mọi người thấy này không? Ví dụ chúng ta tích làm được cái chữ chơi thôi, làm nha. Này, nhìn này, B này. Thì có phải B thôi, tôi vẩy qua nha thì có phải nó bị thủng không ạ? Được chưa? Nhưng mà tôi chọn vào đây, tôi chọn vào cái nét chữ nó to lên, giá trị là số 6. Đây, tôi chọn vào đây cho mọi người xem. Nhìn không ạ? Nào, lúc này chúng ta mới chơi trò nha, là tích một clip này. Nhìn chữ tôi chưa? Và cái chữ này tôi chốt lại. Nếu tôi dùng B tôi vẽ hoàn toàn là vằn như này nhá, thì mọi người nhỉ, tôi thoát ra cái này tôi có thể dùng là đó là chữ màu hồng, nhưng mọi người sẽ thấy ở đây nó sẽ có này, cách thức nó sẽ khác nhau nếu mà mình làm theo cái hình của chúng ta trong đây đấy nhá. Và cái nét chữ của chúng ta bút đây B, vẽ cái nét này. Và cái nhìn đây có những cái xước nhau ạ. Tôi sẽ chọn vào số 0.3. Nhìn chưa? Rồi, phần thứ nhất là áp dụng chữ là trong mặt nạ của đối tượng. Còn trường hợp thứ hai là gì? Chúng ta áp dụng bên ngoài. Chữ này kinh khủng hơn tí. Con của thần gió. Ctrl Shift O. Ctrl Shift O thì biến rồi đúng không ạ? Chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là cái nét chữ của chúng ta là cái này, nhìn không ạ? Và chúng ta được quyền mất màu được không ạ? Cái chữ chúng ta được này. Đúng chưa? Có nhiều người này cầm bút này người ta vẽ chữ cà phê đúng không ạ? Vậy thì tôi có thể tự tạo cái đoạn này. Có một cái cốc cà phê đoạn dưới này, ok tôi vẽ như này, xong mỗi cốc cà phê dưới này được không ạ? Đây ví dụ như này, ok chúng ta vẽ như này. Đấy, ví dụ ý tưởng của chúng ta là như này.
Và tại vì cái khói chúng ta được quyền là chọn rằng có màu gì ạ? Có thể chọn màu trắng được không ạ? Ok, vậy chọn màu trắng xong bạn hãy bê toàn bộ cái này ném sang Photoshop, chúng ta vườn tiếp được không ạ? Đúng không? Bởi vì cái này chọn là màu trắng là Ctrl Shift H cho mọi người xem. Cái này tôi sẽ chọn màu trắng cho mọi người xem nhìn luôn. Không bảo là thầy ơi em không làm được. Có nghĩa là cái này nó có sẵn rồi. Sang Photoshop thì chúng ta định hình này chúng ta kéo nó hơi nhéo nhéo một tí, xong nó có vẻ là khói nó đúng có hình nhau. Vậy thì em có thể vẽ hình con thỏ, con đại bàng hay con chim đó đều làm được hết. Nhưng mà chúng ta phải uốn nắn từ đây. Được không ạ? Đã xong. Rồi, tiếp theo chúng ta sẽ có một cái vụ bút nữa mà chúng ta cần lưu ý, đó là bút nọc đoạn. Các bạn ghi đi bút nọc đoạn. Có nghĩa là dùng một cái đoạn và nọc lại. Các bạn đã từng gặp một cái công cụ mà chúng ta đã nhắc lại cái công cụ cũ một tí, đó là cái công cụ Blade này. Mọi người sẽ nhìn vào cái spa. Trong cái phần spa nó có một cái dây leo. Đây ạ. Mọi người còn nhớ cái này chưa? Cái này nếu mà chúng ta làm át bút nó rất là dở. Bởi vì làm sao? Cái khoảng, ví dụ cái bút nó chạy từ đấy đến đây thì nếu tôi kéo dài ra thì tự nhiên cái lá cây nó bị rạc ra. Mọi người thấy nó bị rạc ra không ạ? Đây, tôi cho mọi người xem. Nào, rạc ra, biến nó trở thành át bút nhá. Nào, mất đường link đầu tiên. Ảnh phải mất đường link đã. Và chúng ta có được cái gì trong đây? Đây ạ, nhìn thấy đây. Mọi người có thấy là nếu mà chúng ta sẽ chọn vào cái át bút này, đây, nó dài đến đây đúng không? Vậy ví dụ như tôi muốn là cái này thì các bạn đã ghép như Photoshop là có quả cam, quả quýt, quả mít, quả dừa rồi. Nhưng lúc này chúng ta dùng B và chúng ta vẽ như này để dài đây này thì cái hình này nó sẽ bị rạc hình này. Mọi người sẽ để ý ngay là nó sẽ bị rạc hình nếu mà chúng ta thấy. Có thấy bị rạc không? Vậy thì đỉnh cao của cái bút này nó nằm ở đâu? Chính là cái bút mà tôi sẽ nói cho bạn đây ạ. Rồi, đây nha, các bạn nhìn này. Vậy bút nó nằm đâu? Tắt bỏ cái này đã. Nào, sổ xuống. Các bạn có nhìn thấy pattern bút không? Pattern bút là dùng cái đoạn đấy là nặp lại. Nên là cái đoạn dài em vẽ dài bao nhiêu kệ, nó không quan tâm. Nó chỉ quan tâm với một cái hình ấy thôi. Và chắc chắn cái hình ấy sẽ rất là chuẩn. Tôi chọn vào đây cho bạn xem. Thì đây nó có mấy cái giá trị như là ở chỗ góc này chúng ta cần can thiệp là góc này. Bẻ cong nó sẽ phải như nào, sổ xuống. Nó có cái biểu tượng góc đấy thì bạn sẽ làm giúp tôi. Đây, một thằng. Đã xong. Phần này có cần góc không? Có, sổ xuống, chọn hai thằng. Rồi xong, tôi ấn vào đây tôi có một cái biểu tượng này. Nó chính là cái này này em. Có nhìn thấy giống này không ạ? Em biết người ta chụp một cái cạp quần hoặc là chụp một cái gấu quần không ạ? Và người ta làm được chữ theo dạng cạp quần và gấu quần đấy. Bạn có thể chụp một miếng da và bạn nặp lại được, với điều kiện cái da đấy nó phải trùng về mặt sắc độ và màu sắc. Đây tôi cho bạn xem một chữ G như này, nó làm thế này thì làm trả chất. Đấy ạ. Ctrl Shift H. Ctrl Shift O được không ạ? Vậy thì ấn vào đây được không ạ? Các bạn có nhìn thấy gấu quần bò này quen không ạ? Làm mất màu. Đây, mất màu. Tôi được quyền làm sao chọn nó nhỏ hơn được không ạ? Chọn 2 thì nó sẽ được như này. Em nhìn thấy chữ này tôi chưa? Đây là người ta cắt một đoạn gấu quần bò ra và người ta nặp lại. Còn nếu là dùng át bút thì cái này không bao giờ ra được. Nên là chúng ta mới được quyền sáng tạo. Vậy thì em có thể dùng một con cá đúng không ạ? Em chụp cả con cá là em chọn. Và cái con cá đấy thì nó là PNG thì nó cũng nhận theo PNG luôn. Đúng không? Ok. Rồi tiếp theo bây giờ thì tôi sẽ chọn vào biểu tượng gì? Đây, B. Mọi người sẽ thấy là tôi sẽ dùng cái này và tôi vẽ như này đúng không? Đây thì đầu tiên nó như này đúng không? Gấu quần bò chưa? Nhưng lúc này các bạn tôi ấn vào đây thì có phải được cái này không ạ? Em thấy chưa? Hoa ná cực kỳ chuẩn. Và lúc này chúng ta, hôm trước tôi vẽ cho mọi người xem cái chai rượu ấy, nó uốn xung quanh ấy, thì phải dùng những bút này mới là chuẩn nhất. Bút này chính là bút giải quyết ở vấn đề đấy. Và tiếp theo để mà chúng ta làm ra những cái biểu tượng ấn tượng hơn thì chúng ta có thể vẽ những đối tượng theo bằng chữ được nha. Các bạn có thể vẽ người bằng chữ, các bạn ghi đi, vẽ người bằng chữ là theo cái này là tốt nhất. Ctrl O. Người ta có thể vẽ theo khối cơ mặt này, vẽ mắt nỗi mồm được. Tôi sẽ chọn là file, tôi chọn vào Blade. Tiếp theo một lần nữa cho mọi người xem. Phần này nó nhiều giá trị.
Mình sẽ chọn đến một cái chân dung đi nhỉ. Không thấy cái ảnh chân dung nào thế. Chạy mất đâu rồi. Đợi đi. Đấy, mọi người sau này mọi người sẽ làm nhiều trò trên một đối tượng đó. Ok, tôi sẽ chọn vào ca sĩ vậy. Trong ca sĩ nó có Sơn Tùng. Ok, tôi chọn vào đây. Có một cái ca sĩ màu này khá đẹp. Đây mọi người nhìn nhá. Người ta làm cái này cũng khá hay này. Lúc này tôi sẽ chọn một biểu tượng là tích vào đây. Thì coi như cái chữ này mang biểu tượng của một cái hình, coi như là tên của ca sĩ đi. Và nhớ một điều rằng chữ mà muốn biến trở thành công cụ Plus thì chúng ta ấn vào Ctrl Shift O. Chữ có thể vẽ thành hình quả táo. Em nhìn thấy cùng có những quả táo nó viết bằng chữ mà, nhưng lại viết theo cách là phải nó cong theo hình quả táo. Ctrl Shift O. Và sau khi Ctrl Shift O xong thì tôi sẽ biến nó thành một cái công cụ bút của tôi là Pattern Bút. Tôi không sợ rạc cả, bởi vì là căn bản nó sẽ là cái dùng này nằm lại. Tôi ấn vào đây, tôi sẽ chọn vào biểu tượng về góc một thằng. Tôi chọn vào góc xong rồi ấn OK, tôi có được cái hình. Và bây giờ cuối cùng của chúng ta là gì? Chúng ta vẽ hình này ra thôi. Phóng to này. Trước tiên cái này thì tôi sẽ copy cái này làm hai. Tôi sẽ vẽ hai phong cách khác nhau cho các bạn với cái công cụ bút ngẫu nhiên đấy. Nào, tôi chọn vào đây. Tôi chọn mặt này. Bỏ clip đi. Lúc này chúng ta sẽ phóng to và bắt đầu vẽ là B này. Nhìn không? Tôi vẽ cái mắt nha. Bạn có nhìn thấy chữ tôi sẽ nhảy. Chữ này thì chúng ta tùy thuộc vào chữ chúng ta bé thôi thì nó sẽ rất là đẹp. Chuẩn chưa? Add bút không bao giờ làm được cái này nhá. Add bút là chắc chắn là chữ sẽ bị biến dạng, còn chữ này vẽ là chuẩn luôn. Nào bây giờ chúng ta chỉ việc làm sao? Cái này khối này, ok. Được chưa? Rồi ok, cái phần bọc mắt tôi sẽ vẽ nhanh đúng không ạ? Ok, chỗ này tôi vẽ nhanh đúng không ạ? Và tất nhiên là tùy thuộc vào độ to của cái mắt mà để chúng ta vẽ ra. Này, lông mày chỗ này đúng không ạ? Ok, vẽ cái này tôi sẽ chọn là nét không phải 0.25 nữa, 0.5 tôi vẽ ở đây. Cái nét to ra. Nên bạn có thấy là tôi có to vừa nhỏ không ạ? Rồi, sau khi làm xong tôi vẽ ở đây. Khoanh qua. Rồi. Tiếp theo chúng ta chọn vào 0.25 và chúng ta vẽ nét bút nó bằng gì? Như này không ạ? Rồi tiếp nữa chúng ta sẽ chọn một giá trị là số 1 hoặc 0.5, bắt đầu tôi vẽ vào đây. Được không ạ? Rồi chúng ta vẽ vào đây. Rồi, tiếp rồi, được rồi. Đấy, xong cái mũi của. Rồi. Tiếp theo chúng ta chọn vào 0.25 và chúng ta vẽ vành mắt bên này. Được không ạ? Chúng ta vẽ bên này, vẽ bên này. Mắt chúng ta có thể khoanh tròn. Mắt bên này chúng ta có thể khoanh tròn. Chúng ta vẽ vào đây, chúng ta vẽ vào đây, chúng ta vẽ vào đây. Ok, chúng ta kết nối này. Chúng ta vẽ vào đây. Tiếp tục chúng ta sẽ chọn vào 0.5 để tôi vẽ cái nốt lông mày này, được không ạ? Rồi, tiếp theo 0.25. Chúng ta vẽ nét ra xuống đây. Đây, lấy phần má, rồi mồm. Sơn Tùng cái này. Bài này tôi đã có một bạn học viên, bạn vẽ một bà già là quảng cáo cho du lịch ấy. Bạn vẽ cực kỳ chi tiết luôn, kỹ lắm, mà có thể mỗi nét bút này bạn sẽ điều khiển độ to nhỏ khác nhau, đẹp lắm. Nhưng mà em làm những cái poster này thì người ta sẽ ấn tượng, bởi vì nếu mà chúng ta không làm đẹp thì chúng ta phải làm ấn tượng, đúng không ạ? Ok, vậy cái bắt đầu đến cái phần này tôi sẽ điều chỉnh là nét nó to lên một tí, bắt đầu tôi vẽ như này thì nó sẽ nhanh hơn nhiều ạ. Rồi tiếp theo đoạn này cơ má tôi sẽ vẽ này để giống như cơ má thường. Rồi cơ má, rồi chọn vào đây. Đấy, chúng ta cứ thoải mái đi tí, đúng không ạ? Rồi, thế là mặt đã tương đối gần xong rồi. Bản chất của cái này vẫn là mặt nạ đúng không em? Đấy, nhìn thấy kinh chưa? Rồi bắt đầu là vẽ mặt, ok. Tóc thì thoải mái đúng không? Cứ vẩy đi, rồi nó cũng sẽ đến thôi. Trên này tôi vẩy thoải mái hơn.
em ạ. Nếu mà chúng ta có bút thì chúng ta ngồi chúng ta cẩy một tí là xong hết cái đống này. Rồi chọn vào đây, bắt đầu cứ phải chọn lên số 1 rồi vẽ nhau nhanh. Phải chọn lâu phết. Rồi giờ đi, em muốn đẹp thì em phải chi tiết. Còn em mà bảo là em làm ẩu ẩu nhanh mà đẹp thì không có đâu. Không vẫn ý em bảo dùng bút mà vẫn phải chọn. Đúng rồi. Đây nha, chúng ta sẽ vẽ ở đây tí, vẽ tay. Rồi bắt đầu vẽ ở đây. Được chưa? Sau đó tôi sẽ điều chỉnh cái này xuống tầm 0.75. Mọi người nhìn thấy chưa? Rồi chúng ta vẽ một nơ. Ok, chúng ta vẽ ở đây. Thì vẽ đằng nào chả hết thì đi cho nó hết luôn nha. Rồi chọn vào đây. Rồi chọn vào đây. Đã xong. Đúng không? Cái đoạn này chúng ta nên đi theo chiều của cái cổ áo như thế bạn. Tất cả mọi thứ là chúng ta sẽ đi theo khối của đối tượng. Đấy, ok, chúng ta chọn đây. Rồi, xong. Thì mọi người có thấy rằng nếu mà chúng ta làm như này thì chúng ta chỉ cần ấn vào đây. Ngược lại là cái này. Ctrl Shift H. Mọi người nhìn này chưa? Ok. Vấn đề là nếu mà chúng ta vẽ kỹ bao nhiêu thì nó sẽ đẹp bấy nhiêu. Còn nếu mà chúng ta không vẽ kỹ thì chúng ta sẽ không đẹp được. Đúng không ạ? Rồi cũng tương tự như vậy, chúng ta sẽ chuyển sang phong cách tiếp theo, đó là vẽ phong cách tiền. Làm tiền tí. Nhìn nha, nhạy ổn mà. Đúng không? Bảo không thầy ơi em muốn rằng này, cái mặt này nó phải nguyên vẹn. Ok, vậy thì dùng pen đồ vào cho tôi cái. Chỉ xuất hiện là phần mắt mũi mồm là thật thôi, còn tất cả những này phải là chữ. Được mà. Rồi bây giờ làm nhá, tiếp theo nào. Chuẩn bị một đầu bút giúp tôi. Đó là một cái nét rất bình thường. Giữ Shift vẽ ra. Và cái này chắc chắn là màu đen. Nhìn thấy nét màu đen chưa? Mọi người đã học được qua công cụ là Effect. Chọn vào biểu tượng là Desktop Transform. Và chúng ta chọn vào zigzag. Nhưng lúc này là zigzag đều. Bởi vì mọi người thấy trên đồng tiền nó cũng uốn đều không? Đó, ok, chúng ta sẽ chọn đều. Và đừng về làm mình xong rồi ghép vào đồng tiền nhé. Nào, chúng ta chọn vào đây Preview. Và các bạn sẽ thấy là ở đây nó chính là nông sâu của zigzag. Còn đây là số lượng zigzag. Ok, tôi sẽ đẩy vào đây. Và tôi chọn Smooth là nhìn ở chỗ này không ạ? Đây, Ctrl Shift H cho nó dễ nhìn. Ctrl Shift H này nhìn nét đen chưa? Phóng to tí cho nó dễ. Nào, chọn vào Effect, chọn vào biểu tượng đây. Và chọn zigzag. Chọn Smooth. Mềm chưa? Số lượng. Xong chưa? Rồi. Sau khi đã làm xong, tôi được quyền cầm đối tượng này tôi copy xuống dưới. Nhìn không? Ctrl D. Mọi người thấy nó nhiều không ạ? Và Ctrl D rất nhiều lần thì nó sẽ được cái này. Rồi xong rồi, kết quả toàn bộ biến này trở thành bút. Chúng ta được quyền sáng tạo. Tôi thích cái này, tôi chọn làm này. Tôi chọn bút, đây là cái bút mà chúng ta vừa học được. Chúng ta ấn vào đây. Và tất nhiên tôi sẽ chọn là độ to nhỏ thì tôi không chọn, tôi chỉ chọn xoay thôi. Hiểu không ạ? Rồi, sau khi đã chọn xoay xong thì bắt đầu cái này. Đây ạ. Cái này chúng ta làm bằng cách nào? Các bạn sẽ chọn con mặt nạ giúp tôi. Đúng không ạ? Cái bọc clip đi thì có phải lúc này tôi dùng bút B tôi tích vào đây một cái thì bạn có nhìn thấy cái nét này của nó sẽ hoàn toàn như này mà. Bởi vì cái nét của tôi chính là cái đấy mà. Cái nét này hơi to, tôi thấy là phải chỉnh nhỏ lại. 0.25 tích vào đây cả. Tích một cái vào đây và chỉnh cho nó nhỏ lại vào 0.5. Đó, trông nó như này đúng không ạ? Rồi, sau khi tôi chọn xong này thì các bạn đồng ý tôi ấn vào clip như này, tôi ấn vào đây thì có phải cái mặt chân dung nó sẽ được như này không? Vậy thì ok, vậy B, tích cái nữa thì có thể rõ không ạ? Tích cái nữa nhưng mà mỗi tội là tích mỗi cái thì nó lại tự đan xen khác nhau. Ok, chọn vào đây. Để cho bạn xem tôi làm Sơn Tùng thêm một kiểu hơi khác. Tích nhiều vào. Tích nhiều nữa đi. Nữa đi. Tích 5-6 lần thì nó cứ đầu chồng đèn nhau mà. Bắt đầu bạn nhìn lên Sơn Tùng tôi bắt đầu rõ lên chưa? Đấy thì bạn nhìn này tôi vẽ hàng bao nhiêu cái để có thể làm cái này. Và tất nhiên nó sẽ rất là đẹp trong một giá trị nào đó. Đúng không? Đây cũng là một chiều. Mọi người nhìn nhé. Cách làm của chúng ta có rất nhiều sự sáng tạo khác nhau. Và nếu mà một sự sáng tạo này thì bạn có thể dùng cho chữ được không?
đúng không? Dùng cho hoa được không? Bạn vẽ bông hoa bạn làm như vậy trông nó cũng ổn mà. Nhưng mà cái hoa tôi chỉ trang trí một cái góc thôi, nhưng mà trang trí theo kiểu của tôi, không phải trang trí theo cách của người khác. Nên là bạn có thể được quyền làm kiểu khác nha. Ok, bạn nhìn thấy chưa? Và tất nhiên để muốn biến này thành đồng tiền thì cũng không khó lắm. Thì đây chính là cái phiên bản của chúng ta được học. Tiếp theo nữa thì các bạn đã biết rằng là trong cái Photoshop của chúng ta là nếu tôi có một đoạn dây thừng mà tôi muốn biến cái dây thừng đấy trở thành một cái thương hiệu cà phê thì rất là khó. Tôi sẽ chọn vào phiên bản tiếp theo, đó là tôi chọn vào file và tôi chọn vào plate. Tại sao tôi phải đi kiếm dây thừng để làm gì? Chúng ta sẽ chọn vào thư viện ảnh, chọn vào spa. Chúng ta sẽ chọn kéo xuống một tí đến đoạn này có một cái đoạn dây thừng đây ạ. Các bạn làm đồ nhận diện thương hiệu ấy, em có thấy là cái túi xách của chúng ta không ạ? Em biết cái dây giày không ạ? Em biết cái dây quần không ạ? Biết dây quần không? Có nhiều người ấy, người ta quảng cáo cái giày thể thao ấy, là người ta lấy cái dây giày đấy người ta vẽ ra một cái chữ. Vậy em làm được điều đó không? Thì cái này nó làm chính là tương tự như vậy đấy ạ. Đây, ví dụ tôi sẽ tìm bằng được cái dây thừng đấy. Đây, dây thừng đây. Chúc mừng các bạn. Hồi xưa cái dây thừng này to lắm, nhưng tôi vẽ bé này cho mọi người nhìn nhá. Nhìn bé chưa? Một đoạn thôi, nhưng mà em nhìn này, nguyên tắc của dùng dây thừng thì đầu này và đầu này phải trùng khít nhau thì em vẽ ra nó sẽ cực kỳ đẹp. Em có thấy là hôm trước tôi đã dùng cái này với phiên bản là làm về cái biển cà phê, thì do là dùng át bút nên là khi kéo dài ra thì cái dây thừng nó sẽ không chuẩn, đúng không? Thì pattern bút nó sinh ra để đắp cho cái ống át bút đấy ngon lên và tốt hơn hẳn. Chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng cắt đường link. Vậy thì nếu mà chúng ta chỉ cần cắt một đoạn giải lụa nhai thì chúng ta có vẽ một giải lụa được không ạ? Được chưa? Rồi, chọn vào đây. Và lúc này tôi sẽ chọn vào pattern bút. Được không ạ? Chọn vào đây. Nhìn chỗ góc này thiếu chưa? Sổ xuống, chọn vào đấy, xong rồi. Đấy, trò thì nhiều lắm. Vấn đề là chúng ta có ứng dụng hết không? Nếu vẽ cẩn thận thì vẽ giải lắm. Đây, xong. Chúng ta làm về một cái menu cà phê. Cho một thương hiệu cà phê tôi được quyền tôi vẽ một cái góc. Thích đúp vào đây một cái. Hôm nọ có một bạn hỏi tôi là thầy ơi em dùng phiên bản quái gì 2018 mà lại không có vô góc. Thế em có chết không? Một, tôi chả hiểu. Chắc là bạn cải thiếu. Ok, tôi sẽ ấn nút lên trên và xuống dưới của bàn phím sẽ được như này. Ok, xong. Bây giờ thì chúng ta sẽ bỏ tiếp. Nào, vẽ hình nhá. Nào, đẩy lên này. Các bạn có nhìn thấy đây là một cái biển không? Tôi được quyền chọn màu nâu không em? Và tất nhiên là cái hình này có viền không ạ? Cái hình này có viền không ạ? Thì bây giờ chọn viền vào thôi. Viền của nó là đây ạ. Đấy, có dây thừng xung quanh rồi đấy em. Và với dây thừng này thì có thể vẽ chay trực tiếp được không ạ? Chay trực tiếp à. Chúng ta vẽ như này thì biển cà phê của chúng ta, nhằm menu cà phê chúng ta sẽ rất là đẹp. Nhìn không ạ? Ok, vẽ dây xuống như này. Đúng không ạ? Vẽ cái này. Làm chi nhìn này. Tại là mình ngoạch kinh quá. Đấy, các bạn nhìn thấy không ạ? Vậy thì chúng ta tha hồ một sáng tạo về dây thừng của chúng ta. Vậy thì đây là dây thừng, như vừa rồi tôi vừa giới thiệu cho bạn là dây giày. Và các bạn có thể quảng cáo bằng dây gì? Dây chun quần. Nếu bạn thích. Các bạn làm quảng cáo cho thương hiệu về xích nít. Em biết cái làm cho xe chưa? Vậy thì tôi cắt một cái viên, một cái xích thôi. Sau đó tôi sẽ làm sao ạ? Tôi sẽ chơi trò là tôi sẽ để file PNG và tôi sẽ biến thành pattern. Và tôi vẽ ra thì có phải trở thành một thương hiệu đúng rồi, ra chất không? Ra chất ngay. Nhưng mà bình thường em bảo dùng Photoshop mà ngồi bảo là anh làm nào cho cái chữ của em đúng là cái hình nó chạy xung quanh, nó thật cho em biết là mửa mặt là không làm xong. Nếu không có Inus, nên là Inus nó có một cái lợi thế nào nó làm được điều đó. Nhưng sau khi làm xong tôi được quyền tôi bê quẻ cái đấy, tôi kéo phát sang Photoshop và tôi chỉnh màu tiếp. Nên tôi nói cho bạn biết là khi làm ấy, hai cái thằng nó phải đáp ứng nhau thì nó mới ngon được. Nên là bài hôm nay nó sẽ rất nhiều ý tưởng nếu mà các bạn sử dụng được hết tất cả những cái tính năng như vừa rồi của tôi, đúng không ạ? Dây thừng tự vẽ nếu em thích. Rồi, ok, thằng em vẽ khoai thế, hỏi câu kinh. Rồi, chúng ta vẽ đây, đúng không ạ? Vẽ dây thừng nghĩa là sao? Đây, tôi chọn vào đây một cái. Và tất nhiên chúng ta ấn vào Shift X, chúng ta có được cái hình này.
Hình này tôi vo góc tẹo nữa cho nó đẹp nhá. Rồi đây nào, copy thành 2 đúng không ạ? Ctrl D có chưa? Ctrl D tiếp theo có này giống không ạ? Nào bây giờ chơi trò nào kết qua tất cả đối tượng này và dùng đối tượng xô lệch đi. Xô lệch thì có phải dây thừng nó cứ theo chơi chó nhà không ạ? Ăn quấn sừng thì chúng ta phải nhai. Chúng ta sẽ dùng một biểu tượng đó là shear, xô lệch một tí, giữ shift kéo đây nhé các bạn. Như này chưa? Nếu mà bạn dùng cái này là cái pattern thì có phải nó sẽ nối nhảy thì nó lại không ra, nó bị cách nhau đúng không ạ? Vậy thì để muốn nối được thì chúng ta sẽ gom nó lại bằng Ctrl G, group đã. Việc thứ hai, chúng ta sẽ dùng cái hình vuông đặt vào giữa, phải đảm bảo làm sao nhá. Nhìn này, cái vị trí này cắt đi này, cái chỗ này nó phải khít với cái này thì để nó nối lại với nhau nó thành một hình đấy. Thì bạn phải tính toán cái này nhé, còn tôi không tính toán này, tôi sẽ vẽ ví dụ cho bạn xem. Chọn đối tượng 1, chọn đối tượng 2, chúng ta chơi trò như sau. Đó là dùng công cụ giữ phím am, đẩy cái này mất đi. Có được cái này không? Vậy thì các bạn có đồng ý với tôi là cái này khi mà tôi lắp ghép thì nó sẽ được như này không? Đấy, can tội là không tính bị là không khít này. Nhìn thấy chưa? Rồi, tôi biến cái này trở thành một công cụ nữa. Nhìn đây giống dây thừng chưa? Rồi bây giờ chúng ta chỉ việc làm gì? Vẽ ra thôi. Nào, B. Cầm này vẽ này. Dây thừng. Nhưng có thể trở thành cái gì? Em biết cái túi sách không ạ? Người ta hay có cái dây đấy. Và cái dây này có thể bé lại được không? Bé được. Đúng chưa? Hiểu cái này chưa đã? Rồi bây giờ tôi sẽ dạy bạn vẽ con rồng. Các bạn ghi đi, vẽ con rồng cho nó hoành tráng, trầm kinh thôi. Nào bây giờ, vậy thì cái nguyên tắc vẽ con rồng là gì? Thì trong cái phần pattern của chúng ta nó có điểm đầu, điểm cuối chúng ta chưa đề cập đến. Mọi người biết không ạ? Vừa rồi mới chỉ là chọn góc và chọn thân thôi đúng không? Rồi bây giờ vẽ rồng, chơi trò vẽ rồng. Chúng ta sẽ vẽ bằng một công cụ. Còn nhớ cái này không ạ? Vẽ cái lồng tung này em nhá. Rồi tôi vẽ con như này nhá. Nào cầm đây. Ok. Đấy, con rồng hoành tráng chưa? Ok. Xong. Ra đầu rồng. Chúng tôi sẽ chọn một cái màu. Đấy rồi, đầu rồng tôi nhảy rồi. Còn nếu mà muốn xịn này lên trên mạng search rồng ra, có đầu rồng ngon ngay. Còn nếu mà muốn khá nữa đấy, ok, nên trên mạng search cho tôi đầu rồng, nhưng mà đầu rồng thời rào nó làm đen trắng thì chây phát ra, nó cũng ra rồng. Tôi có đầu rồng ngay đúng không ạ? Và tất nhiên chúng ta sẽ có một cái biểu tượng về mắt của rồng. Bởi vì lúc này tôi sẽ làm cho một cái thương hiệu bia, đó là bia Thăng Long hoặc là bia Kim Khánh, nhưng mà lại phải lấy thương hiệu là con rồng. Được chưa? Vậy thì chắc chắn tôi phải vẽ chữ cao để thành con rồng, đúng không? Ok, chọn vào đây. Chúng ta sẽ chơi trò là Shift F7 và chúng ta cắt thủng đối tượng ra, nó sẽ được điều này. Đấy, thế là có gì? Đầu rồng đúng không? Phần thứ hai, chúng ta phải có một cái đầu rồng thì phải có một cái đoạn thân rồng. Tôi sẽ chọn màu hơi đây. Các bạn đang vẽ con lươn nhá. Con rồng thì kinh quá. Rồi, tiếp theo chúng ta sẽ có một phần thân rồng nó nằm ở giữa giống như này, xong rồi đoạn đuôi rồng. Đây. Có 3 phần nha, phần đầu rồng, đuôi rồng. Thì rồng tôi lại dùng cái này tôi vẽ được cái này không ạ? Cầm này. Thế mà tí nữa nó uốn lượn hoành tráng đấy. Ok. Rồi, y ngắn chỉ vào đây. Đây đuôi rồng đây. Chuyên nghiệp chưa? Rồi. Sau khi đã làm xong, bây giờ chúng ta sẽ đặt vấn đề như sau. Tôi sẽ quét qua đầu tiên. Tại vì nó liên quan đến pattern. Các bạn có nhớ cái công cụ bút của chúng ta nó tích vào đây thì nó có chữ này không ạ? Vậy chắc chắn nó phải liên quan chất liệu rồi. Vậy chất liệu nó nằm đâu? Vậy thì tôi sẽ đưa cho bạn. Hồi xưa đây là một công cụ mà nó nằm trong vùng bí ẩn, có nghĩa là đất ấy biết. Thế bạn luôn, từ phiên bản C6 là không thằng nào biết cả. Bởi vì có bao giờ làm được nó đâu. Mà hồi xưa tôi đã tôi đã lấy được cái này. Bởi vì khoai nhất là đoạn này. Tôi cầm vào đây và tôi vất vào đầu tiên là cái này. Đầu rồng. Tôi cầm đây tôi vất vào đuôi rồng. Đầu rồng, đuôi rồng nằm ở trong phần chất liệu. Còn riêng thân rồng thì lại nằm trong phần brush. Em thấy nó nhùng nhằng. Nó nhùng nhằng như thế thì mới nhiều người mới không biết. Và tiếp tục chúng ta sẽ ấn vào đây thì chúng ta có một cái rồng của chúng ta như này.
Ok, chúng ta chọn ở đây thì các bạn có đồng ý tôi là đoạn này là đoạn gốc không ạ? Nhưng các bạn có nhìn thấy đây đuôi không? Ok, sổ xuống, chọn đuôi rồng. Ô, nhầm, đoạn này phải là đầu rồng, thấy chưa? Hay là đoạn này đầu rồng rồi. Rồi, đoạn này là đuôi. Chuẩn chưa? Em nhìn nó nắp đúng là đoạn này không ạ? Rồi. Nhưng cái này nắp chưa chuẩn đâu. Cứ nắp nhẹ để cho mọi người xem biết tại sao nó chưa chuẩn. Nên là nó nòng ngoằng như vậy thì tôi mới bảo là nó rất là khoai mà. Chứ còn nó dễ thế thì ai cũng chả làm được. Em khi nào về em bảo anh vẽ cho em con rồng như này chắc là nhiều thằng phải hốt hoảng hay không làm được đâu. Như này chúng ta vẽ ở đây. Thì bạn nhìn đây, tôi vẽ con rồng không? Con đầu rồng này, nhìn thấy đuôi rồng chưa? Nhưng các bạn có nhìn thấy cái này khít không ạ? Không khít. Có đúng không? Thăng long, ok, chọn vào đây. Như này đúng không? Thăng long giả. Đấy, vẽ con lươn chưa? Chuẩn chưa? Có lươn rồi đấy. Đấy nha. Thân phải giống nhau. Còn nhớ bài pattern về vảy rồng và vảy cá của tôi không ạ? Còn nhớ bài vảy rồng và vảy cá của tôi không? Đấy, sau đó này biến cái này expand ra, biến nó trở thành đối tượng thường thì bắt đầu tôi nhân bản lên, tôi ốp vảy vào. Hiểu chưa? Còn cái lươn mà nó cái phần trên nó chuyển động ấy, ok, tôi làm một đoạn và tôi biến nó trở thành cái gì pattern, một lần nữa tôi ốp theo đoạn phía trên ra ngay nhá. Vẽ để muốn ra con rồng này hơi vất vả tí nào. Rồi bây giờ chúng ta sẽ chơi trò này. Nếu nó chưa chuẩn đúng không, làm nào để cho nó chuẩn mà hai cái này nắp kít với nhau thì lúc này chúng ta sẽ chơi một trò như sau là tôi sẽ chọn cái đối tượng này, ném nó đi, ném đi là vứt đi đấy ạ nhá. Ném đi để thấy lại cầm chuột là ném vào ngoài cửa sổ thì chết. Rồi sau này như này, để muốn tất cả những cái vị trí đầu rồng, thân rồng và đuôi rồng vừa với nhau, chúng ta đo bằng cách tôi sẽ vẽ một cái nét, nhìn này, nét này các bạn có nhìn nhá này, có phải chiều thấp nhất của đuôi rồng nó sẽ bằng cái này không ạ? Tôi vẽ một cái nét ở đây và cái nét này tuyệt đối không có màu, nhưng nó vẫn phải có nét đây để làm sao để đo được là đối tượng này nó sẽ bằng chiều cao của cái này ở dưới đây. Mọi người hiểu cái này chưa hả? Rồi vậy thì cái này cũng phải được nhân bản ở phần giữa thân rồng, cũng không có màu nhá. Rồi bây giờ tôi sẽ làm sao, cái ông này có cao hơn ông này không ạ? Thì cái này tôi sẽ làm sao, tôi lại vẽ cái hình này lên trên, em nhìn nó bắt điểm chưa? Cái này vẽ ở đây, nhưng cái này cũng không có màu. Vậy lúc này chúng ta mới chơi chọn như sau là chọn vào đây, mất không có màu, nhìn không? Là quét qua Ctrl G một thằng, quét qua thằng này, thằng này vẫn bị thiếu. Thì có phải điểm này trên và điểm này dưới nó có một cái điểm này, tôi quét qua cả này, Ctrl G tiếp theo thằng thứ hai, nhìn thấy không ạ? Và tôi quét qua thằng thứ ba, tôi ấn vào Ctrl G bởi vì nó có cả thằng dưới. Xong rồi. Bây giờ mới là công việc của chúng ta, nó là vứt nó vào một thằng, hai thằng. Bây giờ mới làm đúng rồi đấy. Bây giờ mới biến cái này trở thành công cụ đất như này, có từ phía trên phía dưới. Chiều cao bằng nhau thì nó mới ốp được vào nhau được. Chứ chiều cao khác nhau làm sao nó ốp được, đúng không ạ? Tôi chọn vào đây. Nhục nhằng phết. Ok, nhìn đây nè, tự nhiên xà lắc xa lờ, nhiều không? Lúc này tôi sổ xuống, tôi chọn một cái này là đầu rồng. Rồi, cái này là đuôi rồng. Nhìn này chưa, ấn ok. Em nhìn thấy cái này khác so với cái này không? Cái này bị lệch này, cái này nó đều nhau này. Nhìn không? Rồi bắt đầu chúng ta vẽ nữa. Bây giờ này vẽ thôi chứ còn gì nữa. B. Thấy đúng không? Này đúng không? Ui, chuẩn thôi rồi. Giống chưa? Ok, và chúc mừng các bạn đã qua được cái phần bút của tôi. Bút đấy là bút pattern bút của chúng ta, và chúng ta có thể làm ra rất nhiều trò trên cái bút này, đúng không ạ? Chúng ta sẽ chuẩn bị đến một cái phần nhỏ nhỏ nữa, nhưng mà phần này thì hôm nay tôi sẽ sửa lại cho các bạn một số cái liên quan đến logo. Bút hôm nay tôi đã trình bày xong rồi. Buổi sau chúng ta sẽ học đến công cụ chuyển hình và một số công cụ phụ là chúng ta có thể đi qua được in nút một cách êm thấm. Bài thi